Các cụ nói cấm có sai gieo nhân nào thì gặt quả nấy, luật hoa quả chắc chắn không chừa một ai. Người tốt sẽ có được hạnh phúc còn kẻ xấu nhất định sẽ phải trả giá. Đây là một bộ phim tâm lý tình cảm mang đề tài vô cùng đặc biệt. Bộ phim bao hàm cả tình thân tình bạn lẫn tình thầy trò. Ngoài ra bộ phim còn nói đến vấn đề nhức nhối hiện nay của xã hội. Mọi người cố gắng nhồi nhét kiến thức vào đầu học sinh, cố gắng ép con mình học mà không quan tâm đứa trẻ muốn cái gì hay suy nghĩ như thế nào. Sự kỳ vọng đến tiêu cực của các bậc phụ huynh liệu có phải là cách dạy dỗ con đúng cách hay không? Câu trả lời chắc chắn là không. Hãy để con trẻ có một tuổi thơ thật vui vẻ và được làm những gì chúng thật sự yêu thích. Giờ chúng ta cùng bắt đầu với bộ phim nào. Mở đầu phim là một hàng dài phụ huynh xếp hàng để đăng ký lớp luyện thi cấp tốc của Choi Ji-yeon. Thầy giáo Choi Ji-yeon là giáo viên cấp 3 nổi tiếng. Phụ huynh phải xếp hàng dài để con em được học thêm tại lớp Anh. Choi Ji-yeon mỗi ngày không đi dạy thêm thì cũng đi dạy học ở trường, khó khăn lắm mới quay xong video quảng cáo. Đạo diễn lại yêu cầu bớt 10 phút để quay lại vì một động tác chưa được đẹp mắt. Nghe tới đây lập tức nổi giận, bởi thời gian của anh đều là vàng bạc. Lớp trực tiếp trực tuyến xuất bản cả giá trị gia tăng. Mỗi năm tôi tạo ra giá trị kinh tế tương đương 1.000 tỷ, vậy 10 phút sẽ đáng giá bao nhiêu? Lấy 1 tỷ chia 365 ngày, mỗi ngày 2,7 tỷ, một tiếng hơn 100 triệu. Theo đó 10 phút của tôi trị giá 17 triệu won, anh chuyển khoản 17 triệu won nhé. Tôi ghét nhất là làm việc không lương, Choi Ji-yeon tức giận nói. Hôm nay là ngày thi thử giữa tháng 6, hàng vạn sĩ tử đang chờ đợi buổi phát trực tiếp phân tích đề thi của vậy nên anh không có thời gian làm những chuyện vô bổ. Vừa liếc nhìn đề thi, bài toán khó giải lập tức được giải quyết, có thể thấy buổi trực tiếp sắp tới cũng khá nhẹ nhàng. Lúc này trợ lý bỗng gọi điện thoại tới, thông báo đối thủ cạnh tranh của anh đã phát trực tiếp bài giải trước. Đối phương luôn dốc sức công kích Choi Ji-yeon, lần này cũng không ngoại lệ. Anh ta đã cố ý phát trực tiếp trước 30 phút, công khai khiêu chiến với Choi Ji-yeon. Mặc dù trước nay anh không mấy để ý tới đối phương, nhưng lần này thực sự đã khơi dậy ý chí chiến đấu của Choi Ji-yeon. Anh lập tức kêu tài xế nhấn ga tăng tốc, một mạch tới điểm phát sóng trực tiếp. Khi tới học viện thì đối thủ đã giải tới câu hỏi thứ 5. Khi Choi Ji-yeon bắt đầu phát trực tiếp, lượt xem của thầy Seo lập tức giảm xuống, còn lượt xem của Choi Ji-yeon đã nhanh chóng vượt qua đối thủ chỉ trong một thời gian ngắn. Khi số người xem của anh lên tới gần 13.000 người, lượt xem của thầy Seo giảm xuống còn hơn 1.000 người. Con số liên tục giảm mạnh, dưới áp lực lớn, thầy Seo đã mất bình tĩnh dẫn tới giải sai một câu hỏi ngay trên buổi livestream. Điều này đã khiến bài giảng của anh ta hoàn toàn bị hủy hoại, vì một câu sai nên người xem sẽ đặt ra câu hỏi cho toàn bộ những đáp án của anh trước đó. Cứ như vậy Choi Ji-yeon đã giành chiến thắng tuyệt đối trong cuộc đua lần này. Đây chính là năng lực không phải dạng vừa của bậc thầy toán học. Chuyển cảnh ở một bên khác, 3 học sinh đang buồn bã vì thành tích thi lần này quá tệ. Họ cảm thấy đề thi lần này thực sự quá khó, đến cả học sinh luôn đứng đầu lớp cũng cảm thấy khó. Lúc này một nữ sinh chạy tới khiêu khích, nói mình đã bỏ mất câu 0.5 điểm, phàn nàn mình đang rất buồn vì được có 9.5 điểm. 3 người nghe xong chỉ biết câm nín, nhưng vẫn cố gắng nặn ra một nụ cười gượng gạo. Sau khi cô bạn đi khỏi, hai cây cú chỉ muốn cho đối phương một đấm. Trên đường về nhà, Su đắc ý khoe với mẹ, 3 đối thủ cạnh tranh của mình đều đã thi trượt, nếu không có gì thay đổi thì mình chắc chắn sẽ đặt hạng nhất. Người mẹ nghe xong lập tức nở nụ cười vui sướng, nhưng cũng không quên thông báo với con gái một tin dữ, rằng không giành được ghế hàng đầu của thầy Choi. Su nghe xong lập tức nổi giận quát mẹ điên rồi sao, ngồi sao không thấy được thầy đâu. Thì ra thành tích của tốt như vậy đều là do được học thêm tại học viện của thầy Choi Ji-yeon. Bên này sau lần kiểm tra thử, cũng nhận ra được tầm quan trọng của việc học thêm nên sau khi tan học, Hae đã lặng lẽ lấy poster quảng cáo của Choi Ji-yeon lên xem. Choi Ji-yeon có biểu hiện rất lạ, anh bỗng có triệu chứng mang thai vì một nữ sinh mới đến. Hôm nay Ji-yeon sau khi ăn xong một chiếc bánh hamburger liền chạy tới nhà vệ sinh nôn thốc nôn tháo. Trợ lý bên ngoài liên tục hỏi thăm, khuyên anh nên đi mua que thử thai, không biết còn tưởng anh ốm nghén đó. Ji-yeon mệt mỏi đáp lại, tôi hơi mệt một chút là không ăn uống được gì, 3 năm trước có nặng đến mức này đâu. Thì ra do công việc áp lực khiến Ji-yeon mắc một chứng bệnh, chỉ cần cơ thể mệt mỏi thì sẽ không ăn uống được gì, mà nguồn gốc của sự áp lực này chính là do các nữ sinh trong lớp mang lại. Bởi Choi Ji-yeon không chỉ có vẻ ngoài điển trai mà dạy toán còn ở hàng đỉnh của chóp, các nữ sinh ở độ tuổi thanh xuân sao có thể chống đỡ nổi sức hấp dẫn tuyệt vời này. Mỗi khi tan học, đám nữ sinh sẽ ồ ạt vây quanh anh, không những tặng quà mà còn muốn ôm cả thầy giáo. Thời gian dài khiến Ji-yeon cảm thấy vô cùng áp lực, mà đặc biệt điên cuồng nhất vẫn phải kể đến cô nữ sinh này, cũng là cơn ác mộng của Ji-yeon, đáng yêu quá. Thầy Choi, thầy tưởng làm vậy sẽ khiến em từ bỏ sao? Chưa chắc đâu. Cô nàng như một stalker khiến anh vô cùng áp lực. Choi Ji-yeon ghét nhất là giao tiếp xã hội, vậy nên anh mới dồn hết tâm tư cho việc dạy học. Mặc dù đã thành công trở thành giáo viên nổi tiếng nhưng áp lực khổng lồ khiến anh không thể thở nổi. Sau một ngày mệt mỏi trở về nhà, bỗng nghe thấy một âm thanh kỳ quái, nhưng cũng không quá quan tâm đến nó. Nhưng khi anh vừa mở cửa thì một nữ sinh bất ngờ xông vào, không được sự cho phép của đã một mạch chạy vào nhà. Cô nữ sinh này chính là cơn ác mộng trong cuộc đời anh. Hành động này đã chạm tới giới hạn của Choi Ji-yeon. Anh tức tối túm cổ nữ sinh đuổi ra khỏi nhà. Khi sắp tống cô bé vào taxi thì đối phương bất ngờ nói muốn ôm thầy một cái. Bên này cửa hàng nhà đang chuẩn bị đóng cửa, Hae vừa định nói với dì về chuyện học thêm, ai ngờ người cậu nam Jeu trở nên kỳ lạ. Sau khi đo nhiệt độ mới biết cậu đã bị sốt cao, hai dì cháu lập tức đưa cậu vào bệnh viện. Thì ra cậu ruột của mắc bệnh tim bẩm sinh, khi bị sốt có thể dẫn đến viêm nội tâm mạc nhiễm khuẩn, cần phải ở lại bệnh viện theo dõi 1 ngày. Tiền viện phí và thuốc men lên tới 380.000 won, phải quẹt đến 3 thẻ ngân hàng mới trả hết.
có thể thấy gia đình họ cũng không khá giả gì. Vậy nên He hiểu chuyện đã từ bỏ ý nghĩ đi học thêm. Buổi tối về nhà, cô bé lặng lẽ vứt tờ quảng cáo vào xọt rác, quyết định tự mình ôn thi đại học. Hôm sau thức dậy, Chi Yeon lên mạng đọc tin tức, phát hiện mình và nữ sinh tối qua đã được lên trang nhất, là giảng viên nổi tiếng trong lĩnh vực giáo dục, nay lại dính scandal với nữ sinh. Khi phía bên quản lý đang cố gắng xoa dịu dư luận, thì nữ sinh đó lại đăng bài lên mạng xác nhận: "Tôi thật sự đang hẹn hò với thầy Choi Chi Yeon. Xin hãy cho chúng tôi tiếp tục yêu nhau, cho dù người khác nghĩ thế nào thì tình yêu của chúng tôi đỉnh." Sau khi đọc bài viết, Chi Yeon lập tức tức đến ngất xỉu tại chỗ. Không lâu sau, học sinh nhận được thông báo nghỉ học của thầy. Các phụ huynh ai nấy đều như sắp phát điên, bởi bọn họ không quan tâm tới chuyện Choi Chi Yeon yêu ai, nhưng việc này sẽ ảnh hưởng tới thành tích học tập của các học sinh đang theo học tại học viện của anh. Bên này, Choi Chi Yeon đang truyền nước trong bệnh viện, bác sĩ nói anh thiếu dinh dưỡng trầm trọng. Không ngờ giảng viên nổi tiếng được mọi người tung hô lại yếu đuối tới vậy, nếu bị truyền ra ngoài chắc chắn sẽ bị thiên hạ cười nhạo. Để khắc phục chứng rối loạn ăn uống của anh, trợ lý quyết định sau này sẽ nghĩ cách để anh ăn được nhiều thứ hơn, mà cũng vì cách nghĩ này đã gián tiếp đẩy anh vào lưới tình sau này. Quay lại bây giờ, sau khi làm xong thủ tục xuất viện, trợ lý một mình đi lấy xe. Trong lúc chờ đợi, Chi Yeon bỗng nghe thấy tiếng chụp ảnh bên cạnh. Anh tự hỏi có gì đáng để chụp, ngoảnh đầu trông thấy biển khoa tiết niệu trước mặt. Chi Yeon thật sự cạn lời, đoán một câu chuyện không hay về mình lại sắp được thêu dệt. Anh lập tức yêu cầu đối phương đưa điện thoại cho mình kiểm tra. Anh ta có chết cũng không chịu buông tay. Khi hai người đang giằng co thì nam Ha Eng Seon đã kịp thời xuất hiện. Đoán ảnh tối qua có lẽ cũng là do hai người họ chụp, nên đã tức giận quát lớn, vùng vẫy đẩy Ha Eng Seon ra. Ai ngờ lại khiến anh ngã nhào ra đất. Chi Yeon thấy chuyện chẳng lành vội vã đứng dậy bỏ chạy. Ha Eng Seon lập tức đuổi theo phía sau. Chạy được một đoạn, Chi Yeon đã bắt đầu đuối sức, thấy đối phương sắp đuổi kịp. Trong cái khó vô tình ló cái khôn, anh quyết định tận dụng nguyên lý quán tính cắt đuôi Ha Eng Seon. Sau đó nhân cơ hội chạy vào một tòa nhà, trốn vào trong nhà vệ sinh. Ai ngờ đối phương lại dám đi thẳng vào trong. Chi Yeon sợ tới mức không dám thở mạnh. Sau khi nghe tiếng bảo vệ đuổi cô ta ra ngoài, anh mới dám mở điện thoại. Kết quả khiến anh đứng hình tại chỗ, thì ra người đàn ông chỉ chụp hình vẽ trên áo khoác của anh. Lần này thì hay rồi, hiểu lầm người ta đã đành, còn bị nhiều người khác chụp lại. Lúc anh đi ra thì bắt gặp Ha Eng Seon vẫn đang đứng chờ ở đó. Anh bất ngờ ném điện thoại cho cô, nhưng không may cô lại không chụp được, khiến cho chiếc điện thoại rơi xuống đất vỡ màn hình. Chi Yeon cũng nhân cơ hội này chạy đi tìm trợ lý. Điện thoại bị vỡ khiến em trai của Ha Eng Seon vô cùng đau lòng, không chịu uống thuốc. Vì vậy cô hứa với em trai sẽ đi sửa lại điện thoại cho anh ấy. Tuy nhiên hiện tại bọn họ làm gì còn đồng nào. Mặt khác, trợ lý của Chi Yeon đến tiệm cơm của Ha Eng Seon, thật sự anh đã rất cố gắng để giúp cho Chi Yeon ăn được chút gì đó. Đến tối khi Chi Yeon ăn thử đồ ăn trợ lý mua từ nhà Seon, bất ngờ lại ăn được. Mặt khác, Hae lấy hết can đảm bày tỏ ý muốn được đi học bổ túc lớp của Choi Chi Yeon với Ha Eng Seon. Choi Chi Yeon trước kia từng là một chàng trai rất nghèo, mỗi ngày anh đều uống nước thay cơm. Khi đó cứ đúng 10 giờ anh sẽ vui mừng chạy đến tiệm cơm nhỏ. Vì đây là cuối ngày nên thức ăn sẽ không còn độ tươi mới nữa, vì vậy chúng sẽ có giá rẻ nhất ở đây, cũng chính là bữa duy nhất trong ngày của Chi Yeon. Bà chủ quán cũng vô cùng tốt bụng, không chỉ cho Chi Yeon ăn cơm với giá rẻ mà còn làm đồ ăn bằng suất 2 người. Thế nhưng trong lúc Chi Yeon đang ăn hết sức say sưa thì một cuộc điện thoại gọi đến đã phá tan giây phút hạnh phúc này. Người thân duy nhất của anh đã qua đời. Vài ngày trước, trong khi cha anh đang nhặt phế liệu đã gặp tai nạn, nhưng vì không muốn tốn thêm tiền nên ông đã liên tục nói mình không sao, và cuối cùng vì bị thương ở bên trong mà qua đời. Chi Yeon vô cùng đau khổ, anh quyết định rời khỏi mảnh đất đau thương này. Khi anh đang chuẩn bị ra đi thì bà chủ tiệm cơm đã gọi anh lại và mời anh vào ăn một bữa thật no nê rồi đi. Khi anh đang ăn thì Ha Eng Seon cũng trở về. Nhờ vào sự xuất sắc của bản thân, cô đã giúp cho đội tuyển quốc gia giành được giải nhất. Vừa về đến nhà, cô đã giúp mẹ dọn dẹp cửa tiệm. Lúc thấy Chi Yeon vừa ăn vừa khóc, Ha Eng Seon còn tưởng anh vừa bị thất tình, lại không biết đây chính là khởi đầu cho duyên nợ của hai người. Mà lúc này một bé gái đang đứng ngoài cửa đã thu hút sự chú ý của Ha Eng Seon. Đứa bé này chính là Hae. Hae là con gái của chị cả Ha Eng Seon. Chị cả để lại đứa trẻ vào một bức thư rồi bỏ đi. Đây cũng là lần đầu tiên bà chủ tiệm cơm nhìn thấy cháu gái của mình. Bà hỏi cô bé có phải là mẹ con đưa con đến không. Khi cô bé gật đầu, bà bật dậy vội vàng chạy ra ngoài. Và thật không may, bà đã gặp tai nạn, từ đó Ha Eng Seon tuổi trẻ đã phải gồng gánh cả gia đình, nên cô đã phải từ bỏ sự nghiệp và ước mơ của mình. Sau khi giải nghệ nam, Ha Eng Seon đã trở thành bà chủ của một quán cơm như mẹ mình. Một mình cô đã nuôi lớn em trai bị bệnh thiểu năng và cô con gái trưởng thành. Hae lớn lên cũng vô cùng hiểu chuyện, hơn nữa còn có thành tích vượt trội, vốn là một học sinh ưu tú, thành tích đứng đầu trường. Nhưng vì điều kiện gia đình bình thường nên không thể học lớp phụ đạo bên ngoài như những học sinh khác. Vì thế thành tích của cô bé ngày càng kém xa so với những học sinh ưu tú khác trong lớp. Han tính cách vốn quật cường, không muốn làm khó mẹ cô bé, nhưng cô bé thật sự lực bất tòng tâm, đành nói với Ha Eng Seon cho cháu học một lớp đó thôi nhé. Nhìn đứa trẻ mình nhận nuôi năm nào nay đã lớn, sắp thi tuyển đại học, Ha Eng Seon cảm thấy vừa hạnh phúc vừa chua xót, bởi cô không thể lo cho con bé được toàn vẹn như những cha mẹ khác. Hôm sau, Chi Yeon liền đích thân đi đến trước cửa tiệm cơm. Mà lúc này bà chủ tiệm cơm Ha Eng Seon còn đang hướng dẫn nhân viên và em trai phối hợp mình làm sao đăng ký lớp học phụ đạo toán của Choi Chi Yeon cho Hae. Mà lúc này Chi Yeon sau khi đến cửa cũng liền nhận ra bà chủ bên trong chính là bà chị hôm trước đuổi mình như điên trên đường đây mà. Mặc dù nhìn thấy hai bóng người mờ ám, nhưng vì chị Yeon kịp thời chạy đi nên Ha Eng Seon không nhìn rõ người này rốt cuộc là ai.
Sau khi biết được bà chủ của tiệm này chính là Nam Ha Eng Seon, anh liền lập tức hạ quyết tâm sau này sẽ không đến đây nữa. Kết quả ngày hôm sau bị đói đến mức hoa mắt chóng mặt, đành phải đóng giả người khác trở lại tiệm cơm, nhưng lúc này vì muốn đi đăng ký lớp học cho con gái nên Ha Eng Seon đóng cửa tiệm. Vì thế Chi Yeon xui xẻo đến vào lúc tiệm cơm không mở cửa. Sau đó Ha Eng Seon nói rằng mình sẽ mở cửa vào lúc 12 giờ. Mặc dù đã đói sắp chết nhưng vẫn ngoan ngoãn đứng ở cửa đợi 5 tiếng đồng hồ. Cuối cùng cũng được ăn phần cơm theo ý nguyện của mình. Nhưng điều khiến anh vô cùng bận tâm là ban nãy lúc đang chọn đồ ăn, trùng hợp nghe thấy bà chủ đang bàn chuyện màn hình điện thoại của em trai bị vỡ với nhân viên. Thức ăn cô ta làm rõ ràng ngon như vậy, nhưng đến tiền mua điện thoại cho em trai cũng không có. Là người gây ra chuyện này, Chi Yeon quyết định hôm sau liền mua một chiếc điện thoại mới đến tiệm. Sau khi mua một phần cơm, anh liền lấy một lý do vô cùng kỳ lạ đem điện thoại tặng cho cô. Chuyển cảnh trong lúc đang đi đến hiệu sách, Chi Yeon đã gặp người bạn cũ của mình. Sau cuộc nói chuyện, anh nhớ lại người học sinh cũ đã từng bởi mình mà chết. Nó có lẽ cũng chính là nỗi ám ảnh sâu thẳm trong anh khiến cho Choi Chi Yeon bị mắc chứng bệnh kén ăn này và phải từ bỏ lý tưởng bạn đầu. Tuy nhiên, Choi Chi Yeon vẫn luôn nỗ lực để đảm bảo những bài giảng của mình trở nên tốt nhất và có thể giúp đỡ cho nhiều học sinh đạt điểm cao nhất. Bên kia Ha Eng Seon cũng đang cảm thấy rất khó hiểu, một người chỉ mới tới mua cơm 2 lần mà đã hào phóng như vậy. Điều này khiến Ha Eng Seon vừa vui mừng, vừa kinh ngạc. Sau khi nhân viên trong tiệm biết được chuyện này, liền bàn tán xôn xao nói rằng đây chắc chắn là yêu rồi. Người đàn ông này nhất định là trúng tiếng sét ái tình rồi. Điều này đối với một người độc thân hơn 30 năm như Ha Eng Seon lại là điều hoàn toàn không thể tin nổi. Nhưng bây giờ cô chỉ muốn làm tốt chức vụ của người mẹ cho đến khi học xong đại học. Vì thế mặc dù biết người đàn ông kia thích mình, vẫn quyết định đợi lần sau gặp mặt anh ta sẽ đem điện thoại trả lại nguyên vẹn. Tuy nhiên khi Chi Yeon đến cửa tiệm một lần nữa thì Ha Eng Seon lại đột nhiên giống như cô gái nhỏ, ngượng ngùng lấy ra vật định tình Chi Yeon tặng cô từ trong quầy. Sau đó đi tới bên cạnh Chi Yeon tỏ ý muốn nói chuyện với anh. Chi Yeon cảm thấy kỳ lạ liền bảo cô tiếp tục nói. Kết quả Ha Eng Seon đột nhiên thay đổi thái độ, bởi vì mặc dù Ha Eng Seon không nhận ra người đàn ông là ai nhưng đối với người em trai vẫn luôn mang hận vì mất điện thoại thì nhìn một phát liền nhận ra anh ta. Kết quả khi em trai nói ra thân phận của anh ta, Chi Yeon cũng đột nhiên hoang mang, nhưng lúc này Ha Eng Seon liền nhanh tay chạy đến túm hắn lại đồng thời bỏ mũ của anh ra. Lúc này Ha Eng Seon cũng đã nhận ra bộ mặt của anh, chính là một tên trộm điện thoại. Chi Yeon giải thích đây chỉ là hiểu lầm, vì thế mới mua điện thoại mới đền cô. Nhưng không nghe giải thích, Ha Eng Seon bắt anh ấy cầm theo chiếc điện thoại này rồi cút ra khỏi quán của mình. Trong lúc đó chiếc cửa kính của cửa hàng bỗng nổ tung, mảnh thủy tinh rơi vỡ khắp nơi. Ha Eng Seon ôm em trai và ra hiệu cho chị em mau chóng cúi xuống. Sau đó một viên bi sắt lại rơi xuống nền nhà của cửa hàng, hung thủ không biết đang ẩn thân ở đâu. Sau đó cảnh sát liền hỏi bà chủ có kẻ nào khiến cô ấy hoài nghi hay không, ví dụ như người mà hận cô đến tận cùng chẳng hạn. Nhưng Ha Eng Seon phủ nhận, cô ấy nói rằng mình sống rất có đạo đức. Lời này vừa biết đến chú cảnh sát cũng không tin, chỉ vì ban nãy cô lên xe về đồn cảnh sát để lấy lời khai mà còn đang đấu võ mồm với Choi Chi Yeon. Ngay trong đồn cảnh sát chỉ vì chuyện điện thoại của em trai trông chẳng khác gì một con hổ cái. Lúc này Choi Chi Yeon người đang im lặng hồi lâu lại lên tiếng. Anh ấy muốn vị cảnh sát này nói chuyện riêng với mình. Anh ấy nói với đối phương mục tiêu của hung thủ có khả năng chính là mình. Nhìn thấy dáng vẻ nghi hoặc của cảnh sát này, Choi Chi Yeon liền gật đầu hạ quyết tâm cởi mũ ra. Anh là ai vậy? Vị cảnh sát đầu đầy dấu hỏi lại. Anh hạ thấp giọng mà giải thích rằng mình chính là một người nổi tiếng có địa vị nhất định trong xã hội nên sẽ dễ bị công kích của mọi người xung quanh. Tuy nhiên đối phương lại nói rằng vậy thì rốt cuộc anh là ai? Nhìn thấy trợ lý lúc này tới giải thích, Chi Yeon như nhìn thấy chiếc phao cứu sinh, vừa xấu hổ lại tủi thân mà xà vào lòng của trợ lý. Mà cảnh này đã khiến cho Ha Eng Seon vô cùng mơ hồ, cho đến khi ra khỏi đồn cảnh sát, cô ấy liền dùng ánh mắt kỳ quái mà nhìn hai người họ. Chi Yeon tới nửa đêm mới về được tới nhà, anh liền dùng logic của mình để phân tích. Tên tội phạm muốn làm tấm thủy tinh kia vỡ thụt, dựa vào vận tốc và tốc độ bắn, anh ta ít nhất cũng phải đứng ở vị trí cách đó hơn chục mét. Sau một hồi phân tích, Choi Chi Yeon quyết định này mai sẽ tới nơi xảy ra vụ án để xem xét lại. Nửa đêm rồi Seon Jae vẫn miệt mài chụp tài liệu học tập gửi cho cô bạn thân. Lúc này mẹ cậu đột nhiên vào phòng phát hiện hành vi của con trai mình. Người mẹ vô cùng tức tối chất vấn con trai mình. Vì sao con phải chụp bài kiểm tra này cho cô bạn đó? Con không biết cô bé đó chính là đối thủ cạnh tranh của con sao? Con mau tỉnh táo lại cho mẹ. Mẹ còn chưa nói hết câu cậu bé đã gào lên quá đủ rồi, quá mệt rồi. Bố đã bị mẹ ép đến mức phải ly hôn. Anh trai cũng vì mẹ mà tính cách ngày càng kỳ quái. Mẹ như thế này khiến Seon Jae cảm thấy vô cùng sợ hãi. Không lâu trước đó lớp học thêm đã mở thêm một lớp dành cho những học sinh có thành tích nổi trội. Sau khi biết chuyện các bà mẹ liền bàn tán xôn xao. Họ đều cho rằng sau khi vào lớp này thành tích của mấy chú báo nhà mình sẽ càng ưu tú hơn, vì vậy đã tận dụng tất cả các mối quan hệ của mình giành giật cho con một slot vào lớp này. Chỉ cần bước chân vào lớp học tinh Anh thì tương đương với việc nắm chắc giấy thông báo nhập học của Đại học Seoul. Ha Eng Seon cũng biết rõ chuyện này, cô liền gọi điện thoại hỏi con gái có muốn đăng ký tham gia lớp học này không. Thế nhưng He lại lo lắng về vấn đề học phí. Cô bé biết duy chỉ có tiền học phí môn toán thôi cũng đủ khiến mẹ vất vả lắm rồi. Ha Eng Seon liền bảo con gái không cần quá lo lắng về chuyện tiền nong. Tiền bạc không phải là tất cả, vì trên đời còn có vàng và kim cương. Phía bên này thầy Choi Chi Yeon cũng đang xây dựng tổ hợp chuyên môn cho lớp học thêm. Cả nhóm thức cả đêm để cùng nhau lựa chọn ra bộ đề thi toán học có khả năng cao nhất. Ha Eng Seon đợi tới tối muộn mà vẫn không đợi được người mà mình đang chờ.
Cô liền gọi điện cho Chi Yeon nhưng người nhận điện thoại lại là trợ lý của anh. Sau khi biết tin họ vẫn đang miệt mài làm việc đến cơm tối cũng chưa kịp ăn, Ha Anh Seon quyết định làm chút đồ ăn đêm cho mọi người để cảm ơn cho Chi Yeon. Nào ngờ làm ơn mắc oán tấm lòng thơm thảo của Ha Anh Seon lại biến thành chuyện xấu trong mắt bọn họ. Sau khi thấy Ha Anh Seon xách túi lớn túi bé đồ ăn tới văn phòng, Chi Yeon liền dạy dỗ nhân viên của mình một trận. Ai cho các cô các cậu để phụ huynh học sinh vào tận trong phòng nghiên cứu thế này hả? Nếu như đề thi bị lộ thì phải làm thế nào? Các cô các cậu liệu có gánh vác được hết trách nhiệm không? Nói xong anh yêu cầu mang số đồ ăn này ra ngoài ngay lập tức. U là trời coi có tức cái lồng ngực không? Ha Anh Seon tức tối vừa về đến quán cơm là bắt đầu liến thoáng oán trách Chi Yeon. Nhưng để tránh lãng phí thức ăn, Ha Anh Seon đã dựa vào chiếc dạ dày không đáy của mình cùng sự giúp đỡ nhiệt tình của cô bạn thân và em trai xử lý sạch sành xanh đống đồ ăn. Ngày hôm sau khi Seon Jae chuẩn bị tới trường, cậu sang phòng mẹ chào bà một câu. Cậu đứng hình khoảng chừng là 5 giây khi thấy mẹ đang nằm yên bất động trên giường. He thấy Seon Jae không tới lớp thì cảm thấy vô cùng lo lắng. May mà được đưa tới bệnh viện kịp thời, mẹ Seon Jae đã không phải đi chầu Diêm Vương. Thế nhưng kỳ thi vào lớp tinh Anh của lớp học thêm cũng chuẩn bị bắt đầu. Phụ huynh học sinh cũng phải tham gia một buổi hội thảo. Vì không muốn con gái phải mất mặt với mọi người, Ha Anh Seon đặc biệt mặc một bộ vest cổ điển. Cô dự định sau khi ship nốt đơn hàng cuối cùng sẽ tới tham dự buổi họp của lớp học thêm. Lúc này Choi Chi Yeon cũng đang bị kẹt xe. Để không bỏ lỡ buổi gặp mặt phụ huynh, Chi Yeon liền tấp xe vào bên đường, sau đó chạy tới lớp học thêm. Chạy mãi cuối cùng anh vô tình gặp Ha Anh Seon đang phóng con chiến mã tới. Sau một hồi chế giễu của đối phương, cuối cùng Chi Yeon cuối cùng cũng đành nhượng bộ. Anh ngồi lên xe của Ha Anh Seon mà trong lòng không mấy tình nguyện. Cả hai người họ nhanh chóng có mặt ở lớp học thêm. Lúc này trong trường thi, He lo lắng gọi điện hỏi Han Seon Jae. Kỳ thi sắp bắt đầu nhưng Seon Jae vẫn đang trên đường tới lớp. He sợ Seon Jae sẽ không kịp tham dự cuộc thi. Để giúp cậu bạn thân, He liền nghĩ ra mưu hành kế bẩn. Cô bé giả vờ không tìm thấy điện thoại để kéo dài thời gian cho cậu bạn mình. Cho đến khi Seon Jae đến kịp giờ thi thì He mới tìm thấy điện thoại. Seon Jae nói cảm ơn nhé, chúc thi tốt. Lúc này trong buổi họp phụ huynh, bài phát biểu hài hước của Choi Chi Yeon đã nhận về những tràng vỗ tay nhiệt liệt từ phụ huynh. Nhìn thấy dáng vẻ này của Chi Yeon, Ha Anh Seon vô cùng bất ngờ. Cô như phát hiện ra một châu lục mới. Không lâu sau đã có kết quả kỳ thi xét tuyển vào lớp tinh Anh. Lớp học này chỉ có 7 học viên duy nhất. Sau khi biết tin bản thân là một trong những người xuất sắc lọt vào lớp tinh Anh, Su vô cùng vui mừng. Thế nhưng sau khi biết tin He và Seon Jae cũng trúng tuyển thì sắc mặt Su lập tức thay đổi. Lúc này chị đang vô cùng kích động khi hai đàn em của mình đều lọt vào lớp tinh Anh. Trong lúc ba người nô đùa, chị Đại không cẩn thận xô He ngã xuống cầu thang. May mắn mà cô đã được một cậu nhóc đẹp trai đỡ lấy. Cậu bạn đẹp trai bỗng hỏi này cậu còn muốn giữ tư thế như này đến lúc nào? Lúc này Seon Jae cũng nhận ra người này là bạn cùng lớp của bọn họ. Cậu chính là chủ nhân của chiếc ghế trống trong lớp, là thành viên của đội khúc côn cầu trên băng. Mà người này cũng đã thu hút sự chú ý của He. Thế nhưng không phải vì cậu đẹp trai mà vì cậu đã đỡ cô bằng chân. Các bạn không nghe nhầm đâu, cậu bé này đã dùng chân đỡ He từ phía sau. Chính vì vậy giờ đây He phải vất vả phủi sạch vết giày của cậu bạn còn in lại trên áo mình. Trời tối, Ha Anh Seon tắt đèn quán cơm, quyết định cùng bạn thân uống rượu chúc mừng con gái cô thành công thi đỗ lớp tinh Anh. Cô rất tự hào về con gái. Lúc này cô vui đến mức muốn bay lên trời. Cuộc đời cô chỉ cảm thấy vui như lúc này khi cô thành công dẫn dắt đội bóng ném đạt giải quán quân. Kể từ khi giải nghệ chưa bao giờ Ha Anh Seon cảm thấy vui và hạnh phúc như vậy. Kể mãi cuối cùng Ha Anh Seon uống say mềm. Sau một ngày làm việc hùng hục như trâu như chó, Choi Chi Yeon lết xác tới tiệm cơm thì phát hiện hôm nay tiệm cơm không mở cửa. Anh thầm nghĩ chắc chắn lúc này Ha Anh Seon đang đi ăn mừng vì thành tích xuất sắc của con gái. Anh quyết định đi lang thang xung quanh đây tản bộ. Phía bên này Ha Anh Seon đang ôm ấp cô bạn thân kể lể chuyện quá khứ. Đôi mắt của Ha Anh Seon híp lại. Cô nhảy tới trước mặt Chi Yeon nói đây chẳng phải thầy Choi cao thượng của lớp học thêm sao? Thầy Choi Chi Yeon thật sự rất chi là cảm ơn anh. Một ngày nọ He đột nhiên nói với Ha Anh Seon rằng kể từ nay cô bé sẽ căng cơ mông dồn cơ đít liều mạng ôn luyện. Cô bé nhất định sẽ đạt thành tích thủ khoa trong kỳ thi đại học toàn quốc. Ha Anh Seon nghe xong liền phì cười. Cô còn tưởng con gái chỉ đang nói ba xàm ba láp, nhưng He nghiêm túc nói con không đùa mẹ đâu. Con muốn một lần được thử sức xem năng lực của mình đến đâu. Lúc đó con sẽ được xuất hiện trên TV trở thành niềm tự hào của mẹ. Đâu ai biết trước được chữ ngờ cơ chứ. Quả thật cô bé đã làm như vậy. He dựa vào thành tích xuất sắc của mình chiếm được một slot trong lớp học dành cho các học sinh xuất sắc nhất. Lớp học này chỉ tuyển duy nhất 7 học viên xuất sắc nhất để kèm cặp sát sao. Có thể vào được lớp học này đồng nghĩa với việc đã bước được một chân vào trường đại học Seoul danh tiếng. Sau khi hay tin con gái đỗ vào lớp học thêm tinh Anh, Ha Anh Seon vô cùng kích động. Cô nấu một nồi thức ăn thơm ngon dự định dùng nó để cảm ơn Choi Chi Yeon, người đã kèm cặp con gái mình. Sau khi nhận được tin nhắn của Ha Anh Seon, Chi Yeon cũng vô cùng kích động. Cà phê trợ lý mang tới tầm này cũng chỉ là phù du. Tới tối khi Chi Yeon tới cửa hàng của Ha Anh Seon để thưởng thức mỹ vị nhân gian thì lại phát hiện đối phương không thèm quan tâm tới mình mà vội vàng chạy tới lớp học thêm của mình. Chi Yeon ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Đúng lúc này Chi Yeon nhận được điện thoại của trợ lý. Trợ lý nói danh sách học viên của lớp tinh Anh đã có sự thay đổi nhanh hơn cả cách người yêu cũ lật mặt. He vốn đã đỗ vào lớp tinh Anh nhưng lại bị hiệu trưởng gạch tên khỏi danh sách. Sau khi nghe tin, Ha Anh Seon vội chạy tới học viện quyết định hỏi cho ra nhẽ. Rõ ràng ngày hôm qua cô đã nhận được thông báo He đã đỗ vào lớp tinh Anh. Chính cô còn tham dự buổi họp giữa các phụ huynh của lớp tinh Anh.
Cớ gì hôm nay He lại bị gạch tên khỏi danh sách? Lúc này Lễ Tân lươn lẹo đổi trắng thay đen nói lớp Tinh Anh là lớp được tất cả các thầy cô kèm cặp, vì vậy chỉ có những học sinh đăng ký đầy đủ tất cả các môn thì mới được vào lớp Tinh Anh. Ha Anh Seon tức giận chất vấn quy tắc quy định kiểu quái gì vậy? Sao không nói như vậy ngay từ đầu đi mấy con quỷ? Nhưng Lễ Tân vẫn cố cãi chảy cãi cối khiến Ha Anh Seon cũng hạn hán lời. Sau khi biết tin He bị gạch tên khỏi danh sách học viên của lớp học Tinh Anh, Chi Yeon lập tức tới tìm hiệu trưởng chất vấn. Chi Yeon khẳng định anh sẽ không dạy lớp Tinh Anh nếu He bị loại một cách vô lý như vậy. Điều này khiến hiệu trưởng vô cùng lo lắng bởi Chi Yeon chính là bộ mặt của học viện. Tất cả phụ huynh cho con tới đây học cũng chỉ vì anh. Quả nhiên việc He bị loại có uẩn khúc. Trước đó một ngày, một vị phụ huynh vô cùng quyền lực sau khi biết tin con trai mình không đỗ vào lớp Tinh Anh đã gọi ngay cho mẹ của Sua, hội trưởng hội phụ huynh của lớp Tinh Anh. Mẹ Sua cũng biết con gái mình rất ghét He nên đã nói chuyện với các bậc phụ huynh khác để khai trừ He khỏi lớp Tinh Anh. Trong buổi học đầu tiên của lớp Tinh Anh, cậu bé thay thế cho He luôn tỏ ra kiêu ngạo, ngỗ ngược, hỗn láo với giáo viên. Vì vậy Choi Chi Yeon đã đuổi cậu bé ra khỏi lớp học. Cậu tức giận không ngừng nói xấu mắng chửi Chi Yeon với bạn bè. Cậu còn định lên mạng bóc phốt thầy Choi. Trên đường về, cậu bé bỗng bị ai đó bắn bi sắt vào người. Bên này Ha Anh Seon vẫn chưa từ bỏ. Cô tìm mọi cách để gặp hiệu trưởng nhưng ông ta trốn chui trốn lủi hết lần này tới lần khác. Hết cách, Ha Anh Seon đành vác loa tới trước cửa học viện gào thét yêu cầu hiệu trưởng xuất đầu lộ diện. Hiệu trưởng kêu bảo vệ tố cáo Ha Anh Seon tội danh quấy rối làm loạn. Không những thế, ông ta còn định cho He thôi học vì hành động của mẹ cô. Nào ngờ Choi Chi Yeon đã vô tình nghe thấy cuộc trò chuyện này. Anh trách Ha Anh Seon quá nóng vội nhưng cô nào có thể làm gì khác. Con gái cô phải chịu bất công như vậy, anh bảo cô biết phải làm sao. Chính Choi Chi Yeon cũng bất lực trước chuyện này. Trong buổi học cuối, Sua và một vài học sinh khác đã kéo tới gặp anh, trách anh chỉ vì một học sinh mà bỏ rơi cả lớp. Nhìn học sinh đang đứng trước mặt, cuối cùng Chi Yeon cũng không đành lòng bỏ rơi lũ trẻ. Kể từ ngày nói chuyện với Ha Anh Seon, Choi Chi Yeon không thể nuốt trôi một hạt cơm nào. Đã mấy ngày trôi qua anh chỉ uống cà phê để giữ cho bản thân tỉnh táo. Thế nhưng do không đủ dinh dưỡng nên khi giảng dạy anh vẫn gặp sai sót khiến cậu nhóc thay thế cho He bắt đầu chống đối. Cậu ta nói buổi học này thật sự quá tồi tệ. Thầy đang dạy cái quái gì vậy? Cậu không hiểu sao thầy dạy chỉ sai toàn sai. Có lẽ cậu đã hy vọng quá nhiều để thất vọng cũng thật nhiều. Đối mặt với một cậu học sinh hỗn xược vô tổ chức như vậy, Chi Yeon lại đuổi cậu ra khỏi lớp học. Vì không được ăn cơm ở tiệm cơm của Ha Anh Seon mà sức khỏe của Chi Yeon ngày càng yếu, tâm lý của anh cũng trở nên nhạy cảm hơn. Bác sĩ nói anh đang bị ám ảnh tâm lý bởi anh gặp chuyện bất bình nhưng không thể làm được gì. Cảm giác tội lỗi khiến anh không thể nuốt trôi cơm. Ha Anh Seon cũng đang ngắm nhìn ảnh chụp Choi Chi Yeon mấy ngày nay. Cô cũng cảm thấy có lỗi nhưng không làm gì khác được. Đến tối, Choi Chi Yeon đến tiệm cơm gặp Ha Anh Seon. Anh nói Ha Anh Seon hãy để He tiếp tục đi học. Ha Anh Seon không hiểu Chi Yeon đang nói gì. Cô hỏi lại có phải con gái cô được quay lại học viện học không? Choi Chi Yeon lập tức phủ nhận. Mặc dù He không được quay lại học viện học nhưng Chi Yeon quyết định sẽ kèm riêng cho He. Nói cách khác, kể từ nay anh sẽ dạy gia sư cho He. Đương nhiên Chi Yeon cũng có điều kiện. Đâu ai cho không ai cái gì. Chi Yeon yêu cầu Ha Anh Seon phải lo đủ cơm ngày 3 bữa cho anh. Sau buổi dạy tại học viện, anh sẽ đến nhà Ha Anh Seon dạy kèm cho He. Anh cũng không lấy tiền gia sư của cô bé. Thay vào đó, Ha Anh Seon phải chịu trách nhiệm về các bữa ăn trong ngày của anh. Đương nhiên anh vẫn trả tiền cô như thường. Lúc này cậu học sinh bị đuổi ra khỏi lớp đang ngồi lê đôi mách nói xấu Chi Yeon với bạn bè. Bạn bè của cậu thắc mắc vì sao cậu ghét thầy giáo như vậy mà không nghỉ quách đi cho xong. Nhưng cậu bé lại nói mẹ cậu nhất định sẽ không cho cậu nghỉ học. Mẹ cậu mà đáng sợ thứ hai thì không ai dám chủ nhật. Câu chuyện tầm phào của cậu đã bị người bí ẩn nghe thấy. Tới tối khi cậu rời khỏi cửa hàng tiện lợi trở về nhà thì người thần bí đã dùng viên bi bắn vào người cậu. Cậu ta hoảng sợ chạy mãi cuối cùng dừng lại trên một hành lang vắng. Sau đó một tiếng động lớn vang lên. Cậu bé nằm im bất động trong vũng máu. Bên cạnh là một viên bi sắt và poster của Choi Chi Yeon. Buổi tối trước khi đi ngủ, He nhõng nhẽo nói muốn ngủ cùng mẹ. Đã lâu lắm rồi hai mẹ con không ngủ chung với nhau. Tối nay tuy không xem phim kinh dị nhưng cô bé vẫn không thể nào ngủ được. Đến bây giờ He vẫn không thể tin thầy Choi cao thượng lại tới tận nhà để dạy gia sư cho mình. He ngây thơ hỏi có phải mẹ đã vay nặng lãi để trả học phí cho thầy hay không, hay mẹ đã thế chấp nhà để lấy tiền cho cô ăn học. Ha Anh Seon dương tự đắc nói đương nhiên là không phải. Thầy Choi dạy gia sư cho He với điều kiện Ha Anh Seon phải bán cơm cho anh, bởi vì Chi Yeon rất kén ăn, anh luôn gặp khó khăn trong việc tìm đồ ăn phù hợp. Mặc dù Ha Anh Seon luôn miệng nói đây là thỏa thuận đôi bên cùng có lợi nhưng He vẫn không thể tin vào tai mình. Cô bé cứ ngỡ đây chỉ là một giấc mơ. Có lẽ cuối cùng may mắn cũng đã mỉm cười với He. He nói mãi cuối cùng Ha Anh Seon cũng ngủ quên lúc nào không hay. He hiểu chuyện nhẹ nhàng đắp chăn cho mẹ. Choi Chi Yeon đang tự trách bản thân bốc đồng khi bất chợt lại nghĩ ra ý tưởng đi dạy thêm này. Tuy nhiên anh cũng cảm thấy nhẹ lòng hơn rất nhiều. Anh tự nhủ thôi thì He được đi học còn anh thì được ăn ngon. Vậy là cả hai bên đều có lợi chứ chẳng thiệt miếng nào. Coi như đã giải quyết được vấn đề nan giải nhất, Chi Yeon nhảy lên giường nhắm mắt ngủ. Khi Chi Yeon đang ngủ, trợ lý bỗng gọi điện tới báo cho anh biết gần học viện đã xảy ra án mạng. Hôm sau khi Chi Yeon tới học viện thì nơi này đã bị cảnh sát phong tỏa. Nạn nhân chính là cậu học sinh ngỗ nghịch ngày hôm qua. Mọi người đều cho rằng cậu bé đã nhảy lầu vì áp lực học hành quá lớn. Không ai biết rằng cái chết của cậu do một người thần bí gây nên. Bố mẹ Seon Jae đang đi ăn với một vài người có máu mặt.
Họ vui vẻ cười nói. Ai cũng khen bố mẹ Seonjae có phúc có đức mới có thể sinh ra hai cậu con trai tài giỏi như vậy. Con trai lớn thì đang du học ở Đại học Columbia, còn con trai út thì đang học ở lớp tiếng Anh. Không một ai biết rằng thực chất anh trai của Seonjae không hề du học ở Columbia. Anh chính là tên sát nhân chuyên dùng bi sắt giết người vào buổi tối. Phụ huynh của lớp tiếng Anh đang vừa ngồi uống cà phê vừa bàn tán xôn xao về vụ án. Nhiều phụ huynh lo sợ cho sự an toàn của con mình, nhưng mẹ Sua cho rằng lúc này không nên cho con nghỉ học. Sớm muộn gì học sinh cũng biết chuyện này, nhưng nếu lớp học giải tán thì con cái họ sẽ phải ở nhà, không tới lớp lũ trẻ cũng không thể tập trung học hành, như vậy càng đáng sợ hơn. Mẹ Seonjae cũng rất tán thành với ý kiến này. Khi Choi Chi Yeon kêu trợ lý thông báo hủy bỏ tất cả các lớp học để lũ trẻ trở về nhà thì lại nhận được thông báo từ hiệu trưởng. Hiệu trưởng nói rằng phụ huynh học sinh đều mong muốn các lớp học vẫn diễn ra bình thường bởi con cái họ sắp bước vào một cuộc thi sống còn, kỳ thi quyết định lũ trẻ có thể tiếp tục học đại học hay không. Chi Yeon rất ngạc nhiên, anh quay sang hỏi trợ lý có muốn xin nghỉ không. Trợ lý thản nhiên đáp không cần. Nghe theo ý kiến của số đông, Chi Yeon vẫn tiếp tục buổi học. Bên này cô bạn thân của Ha Eng Seon đang chỉ trích phụ huynh học sinh quả thật quá máu lạnh vô tình. Rõ ràng vừa mới có một học sinh đi chầu Diêm Vương do áp lực thi cử mà họ vẫn cố chấp để con em của mình đi học. Bạn cùng lớp vừa mới qua đời thì làm sao chúng có thể tập trung học hành được. Ha Eng Seon cũng lo lắng Chi Yeon sẽ vì chuyện này mà suy nghĩ. Cô lập tức gửi tin nhắn hỏi thăm anh. Ha Eng Seon cũng nói nếu Chi Yeon cảm thấy không ổn thì 2 ngày tới không cần dạy cho Hae. Chi Yeon nói anh không sao, anh hứa vẫn sẽ tới dạy Hae đúng lịch. Bầu không khí trong buổi học của lớp tiếng Anh ngày hôm ấy vô cùng nặng nề. Lũ trẻ đều bị ảnh hưởng rất lớn bởi vụ việc kinh hoàng hồi sáng. Tới khi cho Chi Yeon trở về nhà, anh đã bị mất ngủ dù đã uống thuốc an thần. Ngày hôm sau mới sáng sớm, Chi Yeon đã đi chạy bộ rồi tới văn phòng nằm ngủ. Nữ trợ lý đi làm sớm nhìn thấy Chi Yeon đang nằm ngủ trên sofa thì hết hồn chim én. Thấy vậy, nữ trợ lý khuyên anh không nên quá lao lực mà ảnh hưởng đến sức khỏe. Lúc này Chi Yeon chợt nhớ ra tối nay anh còn phải đến dạy cho Hae. Để chuyện mình đi dạy gia sư không bị phát hiện, Chi Yeon đưa cô trợ lý thẻ của mình nói mời cô cà phê sáng. Nhân lúc cô trợ lý đi mua cà phê, anh liền lấy tài liệu ra in. Hôm sau khi Chi Yeon tới văn phòng thì nam trợ lý và nữ trợ lý đang cãi nhau. Nam trợ lý thấy trên máy in có lịch sử in vào ngày hôm qua nên nghi ngờ nữ trợ lý đã làm lộ đề thi ra ngoài. Cô gái ấm ức cãi cô không làm lộ đề. Nam trợ lý quyết định xem lại camera an ninh để tìm ra kẻ đã in đề nhưng lại bị Chi Yeon ngăn lại. Sau đó Chi Yeon đã mắng nam trợ lý một trận tơi bời khói lửa. Chi Yeon nói nữ trợ lý cũng là đồng nghiệp của anh, công ty chính là ngôi nhà thứ hai, đồng nghiệp cũng chính là gia đình. Anh tin chắc nữ trợ lý không làm như vậy. Đồng nghiệp nghe vậy thì vô cùng xúc động. Lúc này ở trường, Seo Jung cố gắng tìm cách tiếp cận Hae khiến Seonjae cảm thấy không vui. Nhân lúc vào nhà vệ sinh, Seonjae liền hỏi Seo Jung vì sao cậu suốt ngày hỏi bài Hae mà không hỏi Sua, trong khi Sua cũng học rất giỏi. Seonjae cho rằng Seo Jung có tình cảm với Hae. Seo Jung cũng chẳng ngần ngại mà thừa nhận. Thấy vậy, Seonjae liền đánh dấu chủ quyền. Trong đồn cảnh sát, một anh cảnh sát đang chất vấn cấp trên vì sao lại kết án lãng xẹt như vậy trong khi vụ án còn có quá nhiều điểm nghi vấn. Rõ ràng trên cơ thể nạn nhân có vết thương mà cảnh sát lại kết án cậu bé tự đi ngắm gà khỏa thân. Cấp trên thản nhiên nói ông nội của nạn nhân là nghị viên quốc hội. Ông đã lệnh xuống yêu cầu vụ án phải kết thúc nhanh nhất có thể. Cảnh sát cũng không thể làm gì khác ngoài việc giúp ông che đậy vụ án này. Nhưng anh cảnh sát trẻ kia không chịu từ bỏ. Anh đã tìm ra một vài manh mối quan trọng. Nửa đêm, Chi Yeon lọ mọ thân cò tới nhà kèm riêng cho cô bé Hae. Tuy nhiên sự nhiệt tình thái quá của mẹ cô đã khiến buổi học gián đoạn. Cuối cùng Chi Yeon cũng không chịu được nữa. Anh quay sang hỏi Ha Eng Seon có biết biệt danh của anh là gì không. Ha Eng Seon nào có biết. Cô quay sang cầu cứu Hae nhưng cô bé cũng không biết. Lúc này Chi Yeon dương tự đắc nói anh có biệt danh là người đàn ông nghìn tỷ won. Anh có biệt danh lố lăng như vậy bởi vì mỗi năm anh tạo ra giá trị kinh tế lên tới 1.000 tỷ. Vậy mà từ khi anh bước chân vào đây, sự nhiệt tình và những câu hỏi vô tri của Ha Eng Seon đã khiến anh lãng phí khoảng hơn 100 triệu won. Ha Eng Seon vốn định phản bác nhưng nhìn thấy ánh mắt ra hiệu của con gái, cô đành lẳng lặng rời đi. Trước khi bắt đầu buổi học, Hae thắc mắc, nếu như những gì Chi Yeon nói một tiếng Anh có thể kiếm hơn 100 triệu won, vậy tại sao anh lại đồng ý dạy miễn phí cho cô bé? Tuy rằng mẹ cô sẽ nấu đồ ăn ngon cho anh nhưng thức ăn mẹ cô bán không đáng giá đến như vậy. Chi Yeon khen cô bé tính toán rất nhanh, nhất định sẽ tiến bộ nhanh chóng. Lời nói của Chi Yeon khiến cho Hae bừng bừng nhiệt huyết. Sau hơn một tiếng học hành miệt mài chăm chỉ, buổi học cũng kết thúc. Khi Chi Yeon ra về, Ha Eng Seon cũng đang chuẩn bị bữa trưa cho anh. Chi Yeon dặn con gái nhớ đi lấy gà để buổi tối tổ chức ngày lễ gà rán cho cậu cô bé. Chi Yeon cảm thán Ha Eng Seon quả là một người mẹ kỳ lạ, con gái sắp thi đại học mà vẫn ung dung tổ chức ngày lễ gà rán. Anh trách Ha Eng Seon khiến con gái sao nhãng không tập trung ôn thi. Sau đó Chi Yeon còn không quên dặn dò cho dù anh dạy kèm cho Hae nhưng hai người cũng không phải thân quen gì nên tốt nhất vẫn nên giữ khoảng cách thì hơn. Tới tối khi xem phim, Ha Eng Seon bỗng quay sang hỏi Hae ngày lễ gà rán có làm ảnh hưởng tới việc học hành của cô bé hay không. Hae đáp không có, mặc dù học hành vất vả nhưng cô bé cũng cần khoảng thời gian để thư giãn. Lúc này Chi Yeon đang ngồi trong xe vừa ăn cơm vừa lướt điện thoại, thấy một học sinh post ảnh anh đứng trên giảng đường giảng bài. Chi Yeon liền bấm vào xem. Hôm sau cậu Hae vừa xem thế giới động vật vừa tới quán cà phê. Vào tới quán, anh bỗng phát hiện cô gái hay làm bánh cho anh hôm nay không đi làm. Hóa ra cô ấy đã đổi từ ca chiều sang ca tối. Anh chỉ thích bánh cô gái đó làm nên quyết định tối sẽ quay lại.
Tới tối anh vẫn gọi một cốc cà phê và một phần bánh do chính tay cô nhân viên đó làm như thường lệ. Cô nàng bất đắc dĩ nhìn về phía bạn trai. Sau khi làm xong cô đưa cà phê và bánh cho anh. Mọi chuyện vẫn diễn ra bình thường cho tới khi anh vô tình làm đổ cà phê lên tay của cô gái. Anh lập tức lấy tay lau cho cô. Thấy vậy bạn trai của cô gái lập tức túm lấy cổ áo của cậu Hae chất vấn tại sao mỗi ngày anh đều gọi bánh và cà phê vào thời gian bạn gái mình làm việc. Khi Chi Yeon vừa dạy cho Hae xong chuẩn bị về nhà thì Ha Eng Seon nhận được một cuộc điện thoại từ cảnh sát. Em trai cô vừa bị cảnh sát bắt giữ vì chuyện khi nãy. Cô vội vã chạy ra khỏi nhà nhưng trớ trêu thay xe cô lại hết xăng. Đúng là Sukana. Hết cách Chi Yeon đành chở hai mẹ con Hae đến đồn cảnh sát. Trên đường nhìn thấy dáng vẻ hoảng loạn của Ha Eng Seon, Chi Yeon cũng có chút lo lắng. Vừa xuống xe Ha Eng Seon vội vã chạy vào trong. Lúc này em trai cô đang bị bắt nhốt liên tục đập đầu vào tường. Ha Eng Seon an ủi em trai yên tâm, chị sẽ xử lý ổn thỏa mọi chuyện. Chi Yeon phát hiện Ha Eng Seon để quên điện thoại trên xe. Anh đành phải xuống xe đi vào trong đưa điện thoại cho cô. Đúng lúc này anh thấy Ha Eng Seon đang ấm ức xin lỗi. Cô gái thấy Ha Eng Seon lo lắng đến nỗi đi giày cộc cạch, hơn nữa thái độ xin lỗi của cô cũng vô cùng chân thành thì cũng mềm lòng tha thứ. Nhưng với một điều kiện, anh chàng ngốc sẽ không bao giờ đến quán của họ nữa. Sau khi Chi Yeon đưa gia đình Ha Eng Seon về, cô liền cảm ơn anh vì đã nhiệt tình giúp đỡ. Lúc này ở đồn cảnh sát, viên cảnh sát trẻ phát hiện đêm xảy ra án mạng trong lúc chạy trốn, cậu học sinh kia luôn chạy vào điểm mù. Tuy nhiên trong hình ảnh camera thu được, anh lại phát hiện có một thứ gì đó chạy rất nhanh đuổi sát phía sau cậu bé. Sau khi đưa em trai về nhà, Ha Eng Seon liền đi mua đậu cho em trai. Trên đường về, Hae gọi điện báo cho Ha Eng Seon biết cậu đã ngủ. Ha Eng Seon liền tới cửa hàng tiện lợi vừa ăn đậu vừa uống rượu. Chi Yeon tình cờ đi ngang qua bắt gặp cảnh này, thấy bên cạnh còn có hai thanh niên nên anh hơi lo lắng cho cô. Chi Yeon liền tắt máy xuống xe lấy lại cốc rượu từ tay Ha Eng Seon rồi kêu cô về. Nhưng Ha Eng Seon lại là một người cực kỳ tiết kiệm. Cô cho rằng bỏ dở rượu là lãng phí của trời cho nên phải uống hết rượu cô mới chịu về. Đúng là bó tay .a còng với cô gái này. Chi Yeon đành ngồi xuống uống rượu cùng Ha Eng Seon. Cứ tưởng thế nào ai dè người gục trước lại là Chi Yeon. Ha Eng Seon bất lực cõng Chi Yeon về nhà mình. Sáng hôm sau cả nhà Ha Eng Seon bất lực nhìn người đàn ông say rượu đang ngủ vắt lưỡi trên sofa nhà mình. Lúc này Chi Yeon cũng đã tỉnh rượu, vừa mở mắt ra anh bất ngờ ngơ ngác bật ngửa. Chi Yeon lật đật bò dậy từ sofa nhìn ba người với ánh mắt ngơ ngác như chó lác. Trong đầu Chi Yeon lúc này xuất hiện đủ 10 vạn câu hỏi vì sao. Ủa, alo, tôi là ai? Đây là đâu? Rốt cuộc tối hôm qua đã xảy ra chuyện gì? Sáng sớm trên đường đi làm, trợ lý vô cùng ngạc nhiên khi nhìn thấy xe của Choi Chi Yeon đỗ ở bên đường. Anh xác nhận tiệm cơm của Ha Eng Seon vẫn chưa mở cửa. Sau khi xác nhận Ha Eng Seon chưa sơ múi được gì, quần áo anh mặc cũng do em trai cô thay cho, Chi Yeon đầu bù tóc rối xỏ giày chạy ra ngoài. Ha Eng Seon phát hiện anh quên cầm theo thắt lưng nên vội vàng đuổi theo. Đúng lúc này bốn người chạm trán ngay ở ngoài đường. Tình huống khó lòng giải thích, bốn người nhìn nhau không chớp mắt. Choi Chi Yeon nhận ra sự trong sạch bấy lâu nay của anh đã không thể cứu vãn được nữa rồi. Mà Chi Yeon đúng kiểu hai chữ trong sạch thần thiếp nói đến phát chán rồi. Ha Eng Seon vừa nấu ăn vừa cố gắng giải thích cho bạn thân biết giữa cô và Chi Yeon không hề có quan hệ nam nữ gì. Cô bạn thân vẫn tức giận vì Ha Eng Seon giấu cô chuyện Chi Yeon dạy gia sư cho Hae. Nam trợ lý cũng cảm thấy thật sự quá vô lý. Chỉ vì một hộp cơm mà phá vỡ nguyên tắc thì thật không giống Chi Yeon chút nào. Cùng lắm Chi Yeon tới quán khác ăn chứ cần gì phải làm vậy. Chi Yeon lập tức phủ nhận. Anh làm như vậy vì anh cảm thấy có lỗi với Hae khi cô bé bị gạch tên khỏi lớp tinh Anh. Chi Yeon cho rằng làm như vậy vừa có thể giải quyết chuyện học hành thi cử của Hae, vừa có thể giải quyết chứng kén ăn của anh. Một mũi tên trúng hai đích. Nói khô cả họng cũng không thuyết phục được cho Chi Yeon, trợ lý Ji đành chịu. Lúc này cánh báo chí lại tung tin nam sinh nhảy lầu là do Chi Yeon, bởi vì trước khi nhảy lầu nam sinh này đã cãi nhau với Chi Yeon. Họ cũng nhắc lại sự việc 16 năm trước anh từng dính vào vụ lùm xùm với một nữ sinh khiến cô bé ấy phải đi bán muối. Choi Chi Yeon bảo trưởng phòng Ji cho người tìm cách gỡ hết bài viết xuống. Ha Eng Seon cũng đang tìm mọi cách để nói chuyện với bạn thân. Cô bạn thân đang rất giận vì Ha Eng Seon đã giấu cô chuyện Chi Yeon là gia sư của Hae. Chi Yeon cũng đang tìm hiểu lại vụ án năm xưa. Anh tới chỗ đồng nghiệp cũ hỏi chuyện về vụ án năm xưa. Anh cũng không quên hỏi thăm tình hình người thân của cô bé. Đồng nghiệp của anh nói sau khi mất đi con gái, mẹ cô bé gần như hóa điên vì quá đau khổ. Cuối cùng bà đã đi theo tiếng gọi của ông bà tổ tiên về nơi chín suối. Lúc đó em trai cô bé còn bị truy tố vì tội giết mẹ. May mà cuối cùng cũng được phán trắng án và được thả ra. Choi Chi Yeon nhớ lại cô bé ngày ấy. Trong khi anh đang dạy kèm cho cô bé thì cô đã kể cho anh nghe hôm trước mẹ đã đưa cô một tập đề. Sau khi thi xong, cô bé thấy các câu hỏi trong tập đề mẹ đưa giống hệt câu hỏi trong đề thi. Không thể chấp nhận được chuyện này, Chi Yeon trực tiếp tới chất vấn hiệu trưởng. Ông ta cố cãi chày cãi cối nên Chi Yeon quyết định xin nghỉ việc. Sau đó do không chịu được áp lực đến từ phía Giang Cư Mận, cô bé đã chọn cách đi chầu Diêm Vương. Khi Chi Yeon đến đám tang của cô bé, cậu em trai của cô đã đưa cho anh cây bút, nhưng anh nói cây bút này anh đã tặng cho cô bé nên đó là của cô bé. Thấy Chi Yeon ngẩn người ra, Hae liền gọi anh quay trở lại. Lúc ra về, Ha Eng Seon đưa cho anh hộp cơm và còn mời anh ăn bánh mì nướng, nhưng Chi Yeon lấy lý do bụng dạ không khỏe để từ chối. Sáng sớm hôm sau, Ha Eng Seon đã đi chợ mua bán đủ thứ để nấu cháo cho Chi Yeon. Khi đem đến nơi, Ha Eng Seon sợ để bên ngoài lâu sẽ bị hỏng nên đã nhấn chuông gọi anh ra. Phải một lúc lâu sau thì Chi Yeon mới ra mở cửa.
Ở trung tâm học thêm, một thầy giáo đang thao thao bất tuyệt bàn ra tán vào về tin đồn của Choi Ji-yeon mà không nhận ra anh đang đứng đằng sau nghe hết tất cả. Ji-yeon tiến sát về phía anh ta, cứ tưởng Ji-yeon sẽ đánh hắn bôm bốp như thị nở giã gạo với chí phèo, nhưng không, anh chỉ tiến tới đe dọa hắn mà thôi. Cuối tuần cả gia đình Ha Eun-seon đi cắm trại, ai ngờ Ji-yeon cũng đang câu cá ở đây. Nhờ sự nhiệt tình của Ha Eun-seon, cuối cùng Ji-yeon cũng dần trở nên thân thiết hơn. Cuối buổi, Ji-yeon chở cả gia đình cô về. Choi Ji-yeon tới cửa hàng của Ha Eun-seon để dạy thêm cho Hye thì bị hai mẹ con Sua theo sau rình rập. Ha Eun-seon tình cờ nhìn thấy cảnh này, cô vội gọi bảo Ji-yeon giả vờ tới cửa hàng mua cơm, nhưng cửa hàng đã đóng cửa. Hôm sau, trường học trao bằng khen cho học sinh xuất sắc nhất khối 11. Cô học sinh ưu tú đó chính là Hye. Sau khi nghe tin, Ha Eun-seon rất vui mừng. Cô lập tức gọi điện báo tin cho Ji-yeon và mời anh tới tham gia bữa tiệc chúc mừng Hye đạt hạng nhất toàn trường. Đến giờ ăn trưa, mọi người xôn xao bàn tán về việc Sua bị Hye đánh bại trong cuộc thi tháng 9. Lúc này Sua đột nhiên đau bụng phải tới bệnh viện cấp cứu. Bác sĩ chẩn đoán Sua uống quá nhiều nước tăng lực nên bị khó tiêu. Sau khi về nhà, Sua cũng kể cho mẹ nghe chuyện Hye đã cướp mất hạng nhất toàn trường của cô. Nghe xong, bà liền gọi cho mẹ Seonjae, kêu mẹ Seonjae quản lý cậu để cậu không chia sẻ tài liệu lớp học thêm cho Hye. Trong kỳ thi này, Hye đã đứng nhất toàn khối, còn Seonjae lại bị đẩy xuống hạng 20. Mẹ Seonjae lập tức gọi điện cho con trai cảnh cáo cậu bà sẽ dạy dỗ hai mẹ con Hye nếu như việc này vẫn tiếp diễn. Hai anh cảnh sát đang ăn mì ở cửa hàng tiện lợi đột nhiên phát hiện chuyện gì đó, vội chạy về sở xem lại vụ án. Camera an ninh của cửa hàng đã ghi được hình ảnh của đối tượng tình nghi đi theo cậu nam sinh trong đêm định mệnh đó. Sau khi kết thúc buổi dạy, Choi Ji-yeon được gia đình Ha Eun-seon mời đến tham gia buổi tiệc chúc mừng Hye. Choi Ji-yeon thuộc tuýp người không thích trốn xô bồ nên khi được Ha Eun-seon mời, anh vốn định từ chối, nhưng nghe nói trong bữa tiệc có món chân giò thì anh lại quay xe. Để bữa tiệc thêm phần nhộn nhịp, cô bạn thân của Ha Eun-seon đã đề nghị chơi một trò chơi dành cho hai bên nam và nữ. Do đội của Choi Ji-yeon thiếu một người nên bọn họ đã gọi thêm trưởng phòng Ji. Ji-yeon luôn biện hộ vì thiếu quân số nên anh mới thua. Ji-yeon không phục thách đấu bộ môn khác nhưng kết quả cũng không khả quan hơn là mấy. Trong khi chơi, Ji-yeon vô tình thấy Ha Eun-seon cười vui vẻ hạnh phúc, trái tim anh bỗng chốc loạn nhịp. Mải ngắm người đẹp, Choi Ji-yeon mất tập trung trượt ngã sái khớp tay. Về tới nhà, Choi Ji-yeon vẫn không thể nào quên được ảnh mắt đó, thậm chí nó còn hiện trong cả giấc mơ của anh. Sáng hôm sau, Choi Ji-yeon liền đi gặp bác sĩ tâm lý của mình. Anh trút hết bầu tâm sự của mình với bác sĩ rồi hỏi mình đang mắc bệnh gì. Sau khi nghe anh kể lể tràng giang đại hải, bác sĩ nói anh đang thầm thương trộm nhớ một người. Bác sĩ khuyên anh nên mở rộng mối quan hệ xã hội, sau đó tìm một người con gái khác khiến cảm xúc chai lì rồi mọi chuyện sẽ ổn thôi. Ji-yeon liền tìm trưởng phòng Dung nhờ cô mai mối anh với hậu bối của cô. Thời gian thấm thoát thoi đưa, buổi xem mắt đã đến. Cô gái này khá hài hước, cũng khá đúng gu của Ji-yeon nên anh đã hẹn cô đi uống rượu đêm. Sau khi kết thúc buổi dạy thêm, Choi Ji-yeon ra ngoài vô tình bắt gặp nụ cười trìu mến của Ha Eun-seon. Lo sợ bản thân không thể kiềm chế cảm xúc, Ji-yeon vội vàng cắp đít ra về, quên cả bữa tối của mình. Ha Eun-seon vội đuổi theo đưa anh túi cơm. Thấy tay anh vẫn còn đau, cô cảm thấy rất có lỗi. Ha Eun-seon hứa hôm sau sẽ đưa Ji-yeon tới phòng khám cô hay khám từ khi còn là tuyển thủ bộ môn bóng ném. Về tới nhà, Ji-yeon đứng trước gương tự mình đa tình, cảm thán bản thân đẹp trai xuất con nhà bà sắc. Lượn một vòng tủ đồ, Ji-yeon cảm thấy bản thân không có gì để mặc. Nhưng lúc này Ji-yeon bỗng nhận ra chỉ là đến phòng khám thôi mà không nhất thiết phải ăn mặc lồng lộn. Hôm sau anh diện một cây quần jean áo phông trông cũng khá ra gì. Nhưng khi tới trường, đám học sinh lại chê anh ăn mặc quê mùa vì bộ quần áo anh mặc chẳng khác gì đồ ngủ. Nghe vậy, Ji-yeon cảm thấy khá thất vọng về gu thời trang của mình. Ji-yeon đang định lái xe tới nhà Hye dạy thêm nhưng lại quên mất tài liệu ôn tập. Trợ lý vội chạy tới đưa anh. Khi hai người nói chuyện, người đàn ông bí ẩn đã nghe lén được. Anh ta đã biết chuyện Choi Ji-yeon đang đi dạy gia sư. Theo luật của trung tâm, giáo viên không được phép đi dạy thêm. Anh ta muốn dùng chuyện này để hạ bệ Ji-yeon. Sau khi bị mấy em học sinh chê quần áo quê mùa, Ji-yeon chạy vội về nhà thay quần áo rồi mới đến nhà Ha Eun-seon dạy thêm. Nhìn thấy thầy giáo ăn mặc lịch thiệp, Hye kêu mẹ thay quần áo và ăn mặc xinh đẹp rồi hẵng đi khám bệnh. Sau khi nghe lời nói của cảnh sát cũng như lời nói của hiệu trưởng, mẹ Seonjae đã lục lọi phòng của con trai và phát hiện ra viên bi sắt. Nhìn thấy Seonjae bước vào, bà liền chất vấn cậu. Trong lúc rằng có cậu đã vô tình xô ngã mẹ mình. Tới phòng khám, bác sĩ luôn miệng trách Ji-yeon không quan tâm đến sức khỏe khiến cơ thể vô cùng yếu. Bác sĩ bắt anh phải thường xuyên tới châm cứu. Choi Ji-yeon rất sợ kim nên khi nghe hai từ châm cứu, anh hoảng sợ nắm chặt tay Ha Eun-seon. Sau khi châm cứu, hai người đưa nhau đi ăn tại một quán cũ của mẹ Ha Eun-seon. Đúng lúc này, Ji-yeon chợt nhớ ra điều gì đó. Bà chủ quán mang đồ ăn ra cho Ha Eun-seon và Ji-yeon. Lúc này bao ký ức bỗng ùa về trong tâm trí của Ji-yeon. Bàn ghế cùng vị trí bếp vẫn y nguyên không chút thay đổi. Choi Ji-yeon được cô chủ quán cơm tốt bụng cho ăn miễn phí, còn tặng anh rất nhiều phiếu ăn. Khi hết phiếu ăn, Ji-yeon không dám vào quán nhưng cô chủ quán cơm đã mắng té tát rồi kéo anh vào. Lúc đó Ha Eun-seon vừa đi học về đã phụ giúp mẹ mang cơm ra cho anh. Thấy anh vừa ăn vừa khóc, cô cũng thấy hơi kỳ lạ. Quay trở lại hiện tại, Ji-yeon hỏi tại sao mẹ Ha Eun-seon mất. Ha Eun-seon rưng rưng nước mắt kể lại. Mẹ cô vốn rất khỏe mạnh, không bệnh tật gì nhưng đã mất trong một vụ tai nạn xe ở ngay trước cửa quán ăn. Sau khi mẹ đi chầu trời, Ha Eun-seon thường xuyên bỏ ngang các buổi tập chạy tới ngôi chùa nơi mẹ cô an nghỉ. Nghe tới đây, Ji-yeon hoàn toàn rơi vào trầm tư. Anh không ngờ cô chủ quán cơm đã cưu mang anh suốt một thời gian dài lại là mẹ của Ha Eun-seon.
Chi Yeon càng cảm thấy mắc nợ gia đình Ha Seon nhiều hơn. Sau khi ăn xong hai người cũng đi về. Trên đường đi ra xe, Chi Yeon lại nhìn thấy phòng trọ cũ nơi anh miệt mài đèn sách ôn thi. Thời điểm đó mặc dù Chi Yeon không có tiền nhưng mẹ Ha Seon vẫn tiếp đón anh rất nhiệt tình, đã vậy còn nấu rất nhiều món ngon cho anh. Mẹ Seon Jae và Hoen Jae đang dùng chìa khóa dự phòng để lẻn vào phòng con trai. Sau đó bà đã cài ứng dụng theo dõi vào máy tính của Hoen Jae để theo dõi anh. Hôm sau Choi Chi Yeon và trợ lý tới chùa thăm mẹ Ha Seon. Choi Chi Yeon nói nhờ có những bữa cơm ấm áp tình người của mẹ Ha Seon mới có anh của ngày hôm nay. Nhờ có sự giúp đỡ của mẹ Ha Seon anh mới có thể vượt qua được những khó khăn trong cuộc sống để thành công như bây giờ. Cũng chính vì vậy anh mới bị những bữa cơm của Ha Seon thu hút. Anh hứa sẽ trả ơn gia đình Ha Seon thỏa đáng. Ở quán ăn, Ha Seon đang lo lắng vì sắp phải đóng tiền nhà. Khi cô đang cố gắng tiết kiệm từng đồng để đóng tiền nhà thì chủ nhà gọi điện tới thông báo cô không phải lo lắng về tiền thuê nhà nữa vì chủ nhà đã bán căn nhà này cho người khác. Sau khi buổi dạy kết thúc, Choi Chi Yeon cùng trợ lý vội vàng tới tòa nhà mới của anh để lắp điều hòa. Anh dặn trợ lý cấm được bếp xếp cho ai biết anh đã mua lại căn nhà đó. Bên này một người đàn ông bí ẩn đang gọi điện yêu cầu trợ lý đăng bài báo bôi nhọ thanh danh của Choi Chi Yeon. Đúng lúc này Choi Chi Yeon đột nhiên xuất hiện. Choi Chi Yeon bị ông ta bịa đặt vu khống đặt điều hết lần này tới lần khác. Lần này anh không thể khống chế cảm xúc được nữa. Anh vung tay đấm cho ông ta một đấm choáng váng đầu óc. Choi Chi Yeon không quên đe dọa sẽ kiện ông ta với tội danh vu khống bịa đặt phỉ báng thanh danh của người khác nếu hắn dám động vào Hee. Nói xong anh quay người rời đi. Chi Yeon vẫn tới nhà dạy thêm cho Hee như mọi ngày. Anh giả ngây giả ngô hỏi về chiếc điều hòa mới. Sao mà hay ra rẻ quá vậy? Ha Seon nói chủ nhà mới đã lắp điều hòa cho họ đã vậy còn giảm một nửa tiền thuê nhà. Cao thủ không bằng tranh thủ, Choi Chi Yeon liền đề nghị đi liên hoan chúc mừng. Hee cảm thấy thầy Choi hôm nay rất kỳ lạ. Khi Ha Seon thắc mắc vì sao Chi Yeon mời cả gia đình cô đi ăn tiệc tại nhà hàng sang trọng như vậy, Chi Yeon thản nhiên đáp vì nhà Ha Seon có điều hòa mới nên anh cảm thấy rất vui. Câu trả lời đi vào lòng đất khiến Ha Seon chỉ biết nở nụ cười gượng gạo. Lần đầu được đi ăn tại một nhà hàng sang trọng như vậy khiến gia đình Ha Seon không được thoải mái cho lắm. Thấy vậy Choi Chi Yeon cố tình bảo nhà hàng dọn ra một bàn thức ăn để mọi người cảm thấy thoải mái hơn. Đang ăn uống vui vẻ thì Choi Chi Yeon nhận được tin nhắn của cô gái xem mắt lần trước. Cô muốn mời Choi Chi Yeon tới tham dự buổi độc tấu piano của cô. Ngày hôm sau Ha Seon đang thong dong đi bộ tới cửa hàng thì thấy trợ lý của Chi Yeon đang bàn bạc chuyện gì đó với chủ nhà cũ của cô. Ha Seon lập tức đoán được chính Chi Yeon đã mua lại căn nhà cô đang thuê. Ha Seon liền tâm sự với bạn thân. Cô cho rằng Chi Yeon là một người có trái tim nhân hậu khi cho người khác thuê nhà giá rẻ. Cô bạn thân lại cho rằng Chi Yeon đang có tình cảm với Ha Seon. Cô thấy ánh mắt Chi Yeon nhìn mẹ con Ha Seon vô cùng ấm áp. Ha Seon lại cảm thấy bứt rứt vì hôm qua gia đình cô còn được Chi Yeon mời một bữa đắt tiền ở một nhà hàng sang trọng. Cô tự hỏi liệu đó có phải lòng thương hại Chi Yeon dành cho gia đình cô. Lúc này ở trường, Seon Jae đang hỏi Hee mẹ cậu có tới cửa hàng nhà cô không. Cậu lo lắng mẹ cậu sẽ tới quán ăn nhà Hee làm loạn xì ngầu hết cả lên. Hôm nay thầy Choi hào phóng mời cả công ty ăn cơm tại tiệm của Ha Seon. Mọi người đều cảm thấy đồ ăn ở đây rất ngon. Họ quyết định sẽ đặt cơm trưa ở quán của Ha Seon mỗi ngày. Lúc này cô gái xem mắt lần trước tới tìm Chi Yeon và mua rất nhiều đồ ăn cho mọi người trong công ty. Điều này khiến Chi Yeon cảm thấy hơi khó xử. Mọi người trong công ty xôn xao bàn tán cô gái xinh đẹp đó chính là người yêu của thầy Choi khiến Chi Yeon hơi ngại ngùng một chút. Vừa gặp cô đã hỏi Chi Yeon vì sao không trả lời tin nhắn cô. Khi biết Chi Yeon không có tình cảm với mình, cô gái vẫn quyết tâm theo đuổi anh. Cô cũng không quên gửi Chi Yeon một tấm thiệp mời tham dự buổi độc tấu piano của cô. Chi Yeon rất khó xử nhưng không biết làm cách nào để từ chối. Lúc này Sua cũng đang kể cho mẹ biết tài liệu lớp học thêm không phải do Seon Jae gửi cho Hee mà chính Chi Yeon đã gửi cho cô bé. Trên tập tài liệu của Hee còn có chữ viết tay của thầy. Mẹ Sua nghi ngờ Choi Chi Yeon và Ha Seon đang trong mối quan hệ mập mờ. Về tới nhà mẹ Sua nhờ chồng thuê thám tử tư theo dõi gia đình Hee. Kết thúc buổi học, Chi Yeon được mời tham dự ngày lễ gà rán của gia đình Ha Seon vào ngày mai. Ha Seon đột nhiên nổi giận nói ngày mai Choi Chi Yeon đã có hẹn đi xem độc tấu piano với người yêu. Biểu hiện thái quá của Ha Seon khiến Chi Yeon cảm thấy hơi sai à nha. Tối hôm sau Choi Chi Yeon cầm theo một bó hoa đến buổi độc tấu của cô gái kia. Thấy Chi Yeon xuất hiện, cô gái rất vui. Đang xem buổi trình diễn, Chi Yeon đột nhiên nhận được tin nhắn của Hee hỏi anh cách giải một phương trình. Chi Yeon liền gọi điện hướng dẫn cô bé giải bài. Ha Seon đi ngang qua không chú ý làm đổ bát cháo khiến tay Hee bị bỏng. Ở đầu dây bên kia, Chi Yeon vô tình nghe thấy chuyện này. Anh nóng lòng phi thẳng tới quán ăn của Ha Seon. Ha Seon hỏi anh vì sao không đi xem buổi độc tấu piano mà lại tới đây. Chi Yeon lúng túng biện hộ Hee không biết giải phương trình nên anh tới giúp cô bé. Sau đó Chi Yeon giúp Ha Seon dọn dẹp cửa hàng mặc dù anh không thành thạo cho lắm. Tên thám tử tư đã chụp lén được cảnh tượng này. Hắn lập tức gửi cho mẹ Sua. Ha Seon đang lén nhìn Chi Yeon chơi cùng em trai cô và giúp cô vứt rác. Ha Seon đột nhiên hỏi Chi Yeon vì sao vừa cho cô thuê nhà giá rẻ vừa mời gia đình cô đi ăn tại nhà hàng sang trọng. Chi Yeon lúng túng không biết đáp sao đành kiếm cớ qua quýt rồi đánh bài chuồn. Không hài lòng với câu trả lời đó, Ha Seon quyết đuổi theo Chi Yeon hỏi cho ra nhẽ. Tình cờ cô bắt gặp phụ huynh học sinh lớp tinh Anh đến bắt quả tang Chi Yeon dạy gia sư cho Hee. Ha Seon vội kéo tay Chi Yeon vào nhà khiến anh bị đau.
Ha Anh Seon thắc mắc rõ ràng cô không nói chuyện này với ai mà sao mọi người lại biết. Choi Chi Yeon đứng dậy kêu mọi người tới văn phòng anh để giải quyết. Chỉ còn lại Ha Anh Seon ở nhà chờ đợi. Cô lo lắng không biết chuyện gì đã xảy ra với Chi Yeon. Ha Anh Seon đi qua đi lại vừa đi vừa gọi điện cho Chi Yeon nhưng gọi cháy cả máy anh vẫn không bắt máy. Tới văn phòng phụ huynh học sinh liên tục đưa ra một loạt câu hỏi tấn công cho Chi Yeon dồn dập. Đầu tiên Chi Yeon thừa nhận anh đang dạy kèm cho Hae mà không lấy tiền. Hơn nữa việc dạy học trong khoảng thời gian cá nhân của anh không hề vi phạm hợp đồng của học viện. Tiếp đến là vấn đề tài liệu ôn tập. Tài liệu ôn tập do chính anh soạn nên không hề vi phạm bản quyền sở hữu trí tuệ. Mặc dù đã giải thích đến khan cả cổ nhưng mấy vị phụ huynh quái thai này vẫn ngang bướng không chịu nghe. Ha Anh Seon đã tới văn phòng giải vây cho Chi Yeon vì quá lo lắng cho thầy giáo. Cô cố gắng thuyết phục mọi người rằng chính cô là người đã nài nỉ Chi Yeon tới dạy thêm cho Hae. Thấy vậy Choi Chi Yeon vội vàng kéo Chi Yeon ra ngoài, sau đó gọi trợ lý tới giải quyết vấn đề. Choi Chi Yeon tới Ha Anh Seon tới lối thoát hiểm rồi kêu cô đi về. Việc này cứ để anh tự mình giải quyết, nhưng Ha Anh Seon nào có chịu. Cô không thể để im mặc cho họ tấn công Chi Yeon như vậy. Chi Yeon bất lực đuổi cô về vì sợ cô sẽ lại gây thêm rắc rối cho hai người. Lúc này mấy vị phụ huynh đang túm 5 tụ 7 tại quán gà rán bàn tán xôn xao về chuyện của Chi Yeon. Họ khăng khăng cho rằng việc anh làm là sai quá sai. Mẹ Su không giữ được bình tĩnh rút máy ra gọi điện cho hiệu trưởng. Một vị phụ huynh trong số đó đột nhiên nhắc tới mẹ Seon Jae vì đã lâu không thấy cô xuất hiện. Mẹ Seon Jae vừa về đến nhà thì cậu con trai cả Hwan Jae cũng về tới. Nhìn nét mặt sợ sệt của con trai, bà lập tức hỏi anh vừa mới đi đâu về. Hwan Jae không nói năng gì mà chạy một mạch vào phòng. Hwan Jae ngồi thu lu một góc, chân tay vẫn còn run lẩy bẩy vì việc mới xảy ra đã vượt tầm kiểm soát của anh. Lúc này Choi Chi Yeon đang ngồi suy tư một mình. Anh cảm thấy hơi hối hận vì đã nóng vội buông lời thách thức phụ huynh học sinh. Chi Yeon nghĩ lúc đó anh nên chặn họng rồi xoa dịu mọi người thì hợp xử lý hơn. Hôm sau vừa tới văn phòng, Chi Yeon đã thấy hiệu trưởng đã ngồi ở đó đợi anh. Hiệu trưởng yêu cầu anh nghỉ dạy gia sư vì nếu anh không nghỉ dạy thì phụ huynh ở lớp học thêm sẽ đồng loạt tẩy chay anh. Chi Yeon bất mãn vì sao họ không muốn cho con cái theo học một người tài giỏi như anh. Thật nực cười. Phụ huynh học sinh không những được quyết định học sinh nào được đi học, học sinh nào không được đi học mà ngay cả thời gian riêng tư của giáo viên họ cũng muốn can thiệp. Choi Chi Yeon tức giận xin rút khỏi lớp học tinh Anh. Hiệu trưởng ra sức xoa dịu anh nhưng Chi Yeon tức giận đuổi ông về. Sau khi suy nghĩ kỹ càng, Ha Anh Seon liền gọi điện cho Chi Yeon nói anh tạm thời không cần tới dạy Hae. Nhưng Ha Anh Seon còn chưa dứt lời Chi Yeon đã mắng cô. Anh không thể làm ăn vô trách nhiệm như vậy được. Ha Anh Seon thắc mắc vì sao từ hôm qua tới giờ thầy Choi thay đổi thái độ còn nhanh hơn cách người yêu cũ lật mặt. Tâm trạng của Hae cũng không khá hơn là mấy. Sau khi biết chuyện, bạn thân của Hae vội chạy tới xác nhận sự thật. Cô bé rất buồn vì người cô coi là bạn thân nhất lại giấu cô chuyện quan trọng như vậy. Sau khi nghe điện thoại của hiệu trưởng, mẹ Su biết tin Chi Yeon sẽ nghỉ dạy ở lớp học tinh Anh thì vô cùng tức giận. Cô không hiểu vì sao Chi Yeon lại bỏ cả lớp học sinh chỉ vì một cô học sinh nghèo. Chồng cô liền quay sang hỏi thầy Choi có tình cảm với mẹ Hae không. Nghe vậy mẹ Su liền rơi vào trầm tư. Ngày hôm sau, cô cùng mấy vị phụ huynh khác quyết định tới kiểm tra camera an ninh tòa nhà Chi Yeon đang ở. Cô quyết tâm làm rõ mối quan hệ của thầy Choi và gia đình Ha Anh Seon. Trong giờ học thêm, mặc dù Hae rất ngại nhưng vẫn đánh liều hỏi Chi Yeon về chuyện ngày hôm qua. Nhưng trong giờ học, Chi Yeon từ chối tất cả các câu hỏi ngoài lề, chỉ trả lời những câu hỏi có liên quan tới toán học. Khi Chi Yeon ra về, Ha Anh Seon vội đuổi theo anh, đưa anh một bình trà chính tay cô pha do biết cả đêm qua anh nghĩ mãi về chuyện này mà không ngủ được. Tối hôm đó, mẹ Su phát hiện mẹ Hae thường xuyên lui tới chung cư của Choi Chi Yeon. Cô phẫn nộ dùng tài khoản của mình post thông tin bịa đặt vu khống về mối quan hệ mập mờ của thầy Choi và gia đình Hae. Cô ta nói cứ như thể Ha Anh Seon đã bán thân chỉ để Hae có thể đi học thêm. Tin tức này khiến máu bà tám hóng hớt của Giang Cư Mận dậy sóng. Không dừng lại ở đó, mẹ Su còn kêu gọi mọi người tẩy chay Choi Chi Yeon. Tối hôm đó, sau khi mẹ Su phát hiện ra mẹ Hae, trong lớp học sinh cũng đem chuyện này ra để giễu cợt Chi Yeon. Chúng liên tục đặt những câu hỏi như thầy thích kiểu người như thế nào hay gu phụ nữ của thầy là gì. Thái độ nói chuyện của chúng cợt nhả vô cùng. Sau khi biết chuyện, Ha Anh Seon vừa bất ngờ vừa lo lắng. Cô lập tức gọi điện cho Chi Yeon nhưng anh không bắt máy. Lúc này anh đang trao đổi với trợ lý để tìm ra phương án giải quyết phù hợp nhất. Chi Yeon nghĩ bọn họ cần ngăn chặn không cho bài viết phát tán rộng rãi và xóa hết những bình luận có chứa hashtag nhận dạng càng sớm càng tốt. Sau khi biết mẹ Su chính là người đã phát tán tin đồn vớ vẩn này, Ha Anh Seon đã tới tìm cô ta. Ha Anh Seon nói rõ cho mẹ Su biết cô chỉ tới giao cơm hộp cho Chi Yeon coi như trả ơn anh vì đã dạy dỗ Hae, nhưng cô ta bỏ ngoài tai lời nói của Ha Anh Seon rồi quay người bỏ đi. Đúng lúc này, Ha Anh Seon cũng nhận được điện thoại của Chi Yeon. Anh yêu cầu cô đừng làm gì cả vì anh sợ cô sẽ làm lộ danh tính. Nhưng người tính không bằng trời tính, trước cửa quán cơm lúc này đang có một tên điên đứng phát livestream. Hắn nói hắn sẽ tiết lộ danh tính người phụ nữ được nhắc đến nếu livestream này của hắn đạt 250.000 lượt xem. Sau đó hắn bước vào hỏi chủ quán có phải người tình của Choi Chi Yeon không. Em trai Ha Anh Seon không kiềm chế được bản thân mà phát điên. Điều này vô tình đã làm trò cười cho cộng đồng mạng. Trong giờ ăn trưa, ba cậu học sinh đang xem livestream thì Hae tình cờ đi ngang qua. Ba cậu nhóc đó chế giễu mẹ Hae là hồ ly tinh chuyên đi quyến rũ đàn ông. Thấy vậy, Seon Jae liền ném hộp sữa vào của một trong số chúng. Cậu vốn định cho bộ nhá của chúng đi tập thể dục buổi sáng, quên hết đường đi lối về. Chính vì điều này cho nên tất cả đã được mời lên phòng giám hiệu ăn bánh uống trà. Thấy Hae đang ngồi khóc một mình ngoài sân bóng, Janji vội chạy tới.
Lúc này Janji cũng đã hiểu và cảm thông cho nỗi lòng khó nói của Hye. Janji cũng mong từ nay về sau Hye sẽ không giấu giếm cô chuyện gì nữa. Hai cô nhóc đang nói chuyện thì Ha Eun gọi tới thông báo cậu Jeu đang ở trong bệnh viện. Trong bệnh viện Hye tâm sự với mẹ mình. Hye cảm thấy rất có lỗi nên cô bé muốn công khai với mọi người rằng cô không phải con ruột của Ha Eun. Cô muốn thanh minh cho mẹ nuôi của mình nhưng Ha Eun không đồng ý. Hye tự trách bản thân đã quá ích kỷ khi không dám tiết lộ sự thật. Dì Ju an ủi Hye trong chuyện này cô bé hoàn toàn không có lỗi mà lỗi thuộc về người lớn. Choi Chi-yeon cũng tới bệnh viện thăm Jeu. Thấy Jeu vẫn ổn anh liền dẫn Ha Eun đi ăn. Sợ mọi người nhìn thấy sẽ dị nghị nên hai người quyết định ngồi ăn trong xe. Vì quá mệt mỏi nên Ha Eun đã ngủ thiếp đi lúc nào không hay. Thấy vậy Chi-yeon liền dừng xe lại bên bờ sông để cô ngủ cho ngon giấc. Anh đã lấy áo mình đắp cho Ha Eun rồi lặng yên ngắm nhìn cô một hồi lâu. Lúc này Chi-yeon nhận ra anh đã đem lòng thầm thương trộm nhớ cô chủ tiệm cơm Ha Eun tự bao giờ. Sau khi trở về học viện, Choi Chi-yeon quyết định dừng dạy gia sư cho Hye. Anh nhờ trợ lý gửi tài liệu để Hye tự học và giúp anh thông báo cho Ha Eun biết chuyện này. Mọi thứ dường như đã quay trở về thời điểm trước khi họ gặp nhau. Chi-yeon vẫn tiếp tục công việc giảng dạy, Ha Eun vẫn tất bật bán hàng cơm nhưng ai cũng cảm thấy buồn. Ha Eun lo lắng cho con gái trong kỳ thi lớp 12 sắp tới nên đã lên mạng tìm kiếm lớp học bổ túc cho cô bé. Cô bất chợt thấy một hội nghị dành cho kỳ thi đại học. Không nghĩ nhiều, Ha Eun lập tức đăng ký tham gia mà không để ý diễn thuyết gia chính là Choi Chi-yeon. Khi Ha Eun tới buổi giao lưu về kỳ thi đại học sắp tới, cô mới nhận ra diễn thuyết gia chính là Chi-yeon nhờ vào tấm hình trên poster. Suốt cả buổi Ha Eun xấu hổ cúi gằm mặt không dám ngẩng đầu lên. Tuy nhiên trong buổi diễn thuyết, một vị phụ huynh đã đứng lên hỏi về tin đồn tình ái của thầy giáo Choi. Một vị phụ huynh khác cũng lên tiếng chỉ trích người phụ nữ trong tin đồn, mặt dày mày dạn cố gắng tiếp cận Chi-yeon chỉ để con gái cô ta có thể đi học. Trong tình cảnh đáng thương này, Ha Eun sợ mình không kiềm chế được mà khóc nên âm thầm rời khỏi đây. Nhưng Ha Eun chưa kịp đi thì đã nghe thấy Choi Chi-yeon thú nhận thật ra anh yêu đơn phương người phụ nữ đó vì cô quá giỏi giang và tử tế. Ha Eun đứng hình khoảng chừng là 5 giây. Anh nói chính anh mới là người yêu đơn phương cô gái trong tin đồn. Anh mong mọi người không công kích cô nữa. Trên đường về, Ha Eun cảm thấy không yên lòng gọi điện cho Chi-yeon cháy cả máy nhưng anh không bắt máy. Chi-yeon vừa về tới nơi thì nhận được tin nhắn Ha Eun hẹn anh tới một nơi lạ hoắc lạ hơ. Đến nơi anh mới biết đó là một quán karaoke. Choi Chi-yeon chậm chậm bước vào. Anh thắc mắc tại sao cô lại hẹn anh ở cái chốn này. Ha Eun thản nhiên đáp cô sợ mọi người phát hiện. Cô không có ô tô riêng nên đây là nơi kín đáo nhất đối với cô. Ha Eun nhét xu vào máy bật nhạc sập sình lên rồi mới hỏi vì sao Choi Chi-yeon lại làm như vậy. Bởi vì mọi người gièm pha, mọi người không tôn trọng cô nên anh quyết định đứng ra chịu trách nhiệm hay sao? Cho đến tận bây giờ cô vẫn thắc mắc lý do gì mà Chi-yeon lại dạy miễn phí cho Hye. Đã vậy giờ lại đứng trước tất cả mọi người nhận hết trách nhiệm về phía mình để bảo vệ cô. Nghe Ha Eun chất vấn, Chi-yeon cũng rơi vào trầm tư. Cuối cùng anh quyết định nói anh thật lòng thích Ha Eun. Dù đã rất nhiều lần anh cố gắng phủ nhận điều này nhưng không thể phủ nhận anh đã yêu cô từ tận đáy lòng. Anh biết rõ anh yêu cô là sai trái vì cô là gái đã có chồng như chim trong lồng, như cá cắn câu. Vì vậy Chi-yeon quyết định rời đi trả lại cuộc sống bình yên cho Ha Eun. Chi-yeon rời đi để lại Ha Eun một mình với mớ cảm xúc hỗn độn. Lúc này ở trung tâm học thêm rất nhiều phụ huynh gọi điện tới muốn rút khỏi lớp học của Choi Chi-yeon. Khi Choi Chi-yeon tới văn phòng, có một nhóm học sinh đang đứng trước cửa khóc lóc biểu tình. Có người còn kích động tới nỗi đốt hết ảnh thần tượng. Choi Chi-yeon cũng đang bị hiệu trưởng trách mắng. Ông cho anh thời gian 2 tuần để ở nhà suy nghĩ kỹ về chuyện này. Lúc này hiệu trưởng đang cực kỳ phiền não vì một bên là thầy Choi gây ra họa lớn, một bên là thầy Jin nghỉ không phép suốt một thời gian dài. Một cặp tình nhân đang đi dạo bên bờ sông thì vô tình phát hiện một xác chết bí ẩn. Cảnh sát xác nhận cái xác đó chính là thầy Jin của học viện. Sau khi khám nghiệm tử thi, cảnh sát xác nhận thầy Jin không chết đuối mà bị tấn công bởi một viên bi sắt. Tại tiệm cơm, Ha Eun thấy Jeu đang gọi điện cho Chi-yeon thì vô cùng tức giận. Cô cướp lấy điện thoại, cấm Jeu không được phép gọi điện cho Chi-yeon. Jeu không muốn làm vậy vì Chi-yeon đối xử với anh rất tốt. Nhưng nếu Jeu còn cố tình liên lạc với Chi-yeon thì Ha Eun sẽ tịch thu điện thoại của anh. Không còn cách nào khác, Jeu đành ấm ức đồng ý. Jeu mách với Hye rằng Ha Eun đúng là đồ độc ác xấu xa khi không cho anh gọi điện cho Chi-yeon. Nói đoạn anh giận lẫy bỏ vào phòng. Lúc này Choi Chi-yeon đang giải bài tập nhưng anh không tài nào tập trung được. Hiện anh không thể tới cửa tiệm của Ha Eun, trong nhà cũng không còn gì ăn. Chi-yeon đành đi bộ xuống siêu thị mua mì. Lúc này Chi-yeon tình cờ gặp lại đồng nghiệp cũ. Đồng nghiệp chê cười anh lương chục tỷ mà lại ăn mì gói. Chi-yeon cũng đang rảnh rỗi liền rủ đồng nghiệp đi uống vài ly rồi ôn lại chuyện cũ. Hai người bạn cũ đã lâu không gặp nhưng cũng chẳng biết nói gì với nhau. Họ chỉ biết ngồi cùng nhau nâng chén tiêu sầu. Khi đã ngà ngà say, đồng nghiệp cũ mới lấy hết dũng khí hỏi Chi-yeon về vụ việc mười mấy năm về trước. Lúc này Choi Chi-yeon cũng không còn tự cao tự đại nữa. Anh tự nhận mình là một kẻ ngốc nghếch. Sau buổi uống rượu giải sầu, cả hai đã hiểu nhau hơn. Họ cũng thừa nhận lỗi sai của bản thân mình. Hai người ngồi cười cười nói ôn lại chuyện cũ. Nói mãi Chi-yeon ngủ gật lúc nào không hay. Anh đồng nghiệp đành lấy điện thoại của Chi-yeon gọi Ha Eun tới đưa Chi-yeon về. Trong cơn say, Chi-yeon đã kéo Ha Eun vào lòng rồi trao cho cô một nụ hôn nồng cháy. Sáng hôm sau khi thức giấc, Chi-yeon đặt tay lên môi, cảm giác giấc mơ ngày hôm qua rất chân thật. Lúc này trưởng phòng Ji đang đau đầu giải quyết mớ hỗn độn Chi-yeon để lại. Anh cố gắng liên lạc với Chi-yeon nhưng vẫn bật âm vô tín.
Anh tìm kiếm khắp nơi nhưng cũng không thấy hình bóng của Chi Yeon đâu. Cố gắng liên lạc lần nữa nhưng vẫn không ai bắt máy. Trưởng phòng Ji tức giận ném điện thoại xuống đất. Hết cách, trưởng phòng Ji đành chạy tới quán ăn của Ha En Seon hỏi cô có thấy Choi Chi Yeon đâu không. Nhưng đã một tuần nay Ha En Seon không gặp Chi Yeon. Trước khi ra về, trưởng phòng Ji còn dặn dò Ha En Seon nếu nhìn thấy Choi Chi Yeon thì lập tức liên lạc với anh. Nghe tin Choi Chi Yeon mất tích, Ha En Seon cố gắng liên lạc với anh nhưng cũng vô ích. Trong khi đó, Chi Yeon đang ngồi ung dung câu cá tận hưởng khoảng thời gian yên bình này. Sau khi kết thúc công việc thường ngày, Ha En Seon chợt nhớ ra điều gì đó. Cô bắt xe chạy một mạch về quán ăn cũ của mẹ cô. Quả nhiên Chi Yeon đang ở đây. Anh vẫn đang trầm ngâm suy nghĩ về giấc mơ ngày hôm qua. Khi anh quay người đã thấy Ha En Seon đang chạy về phía anh. Chi Yeon vừa mở miệng hỏi vì sao Ha En Seon lại tới đây thì cô lập tức mắng anh như tát nước. Sau khi bình tĩnh lại, Ha En Seon đưa Chi Yeon tới quán ăn của dì cô vì biết anh đang rất đói. Lúc này Chi Yeon cũng nói ra sự thật về ân nhân năm xưa đã cưu mang anh suốt khoảng thời gian học đại học. Điều này khiến Ha En Seon không khỏi kinh ngạc. Cô không ngờ cậu sinh viên nghèo nhưng chịu thương chịu khó mà mẹ cô quý mến chăm sóc như con ruột lại chính là Choi Chi Yeon. Ăn uống no nê, hai người cùng nhau đi dạo. Choi Chi Yeon nói khi đã trở thành giảng viên anh đã rất nhiều lần anh quay về đây tìm bà trả ơn nhưng không tìm thấy bóng dáng của bà. Choi Chi Yeon cũng thừa nhận anh đã từng nhầm lẫn giữa việc anh thích Ha En Seon và việc anh mang ơn mẹ cô. Nhưng giờ anh đã tỉnh táo đủ để nhận ra anh phải quay trở về đúng vị trí của mình. Anh muốn chấm dứt mối quan hệ sai trái với Ha En Seon. Chi Yeon xin lỗi Ha En Seon vì đã khiến cô lo lắng. Anh dặn dò cô giữ gìn sức khỏe, sau đó quay người rời đi. Nhìn chiếc ô tô của Chi Yeon đi xa khuất dặm, Ha En Seon rưng rưng nước mắt nói với bạn thân rằng Chi Yeon đã quên cô thật rồi. Biết vậy là tốt cho cả hai nhưng sao cô lại cảm thấy đau lòng quá. Hình như Ha En Seon đã yêu Chi Yeon quá nhiều. Cô bạn thân cũng không biết nói gì, chỉ có thể ôm Ha En Seon thật chặt để cô có thể khóc thật to cho vơi đi nỗi buồn. He cũng rất buồn khi nhìn thấy cảnh này. Cô bé tự trách bản thân vì cô mà hai người họ không thể đến được với nhau. Sau khi trút hết mọi nỗi lo trong lòng, Chi Yeon tới học viện với một năng lượng hoàn toàn mới. Nhưng lúc này nhân sự của văn phòng chỉ còn lại hai người, số còn lại đã xin nghỉ không rõ lý do. Nhưng điều này không khiến Chi Yeon nhụt chí. Anh sắp xếp công việc cho hai người với vẻ mặt rạng rỡ vui tươi. Hai người cũng bất ngờ trước thái độ của Chi Yeon. Sau đó Chi Yeon cùng trưởng phòng Ji trở lại phòng học của mình. Phòng dạy học của anh đã có sự thay đổi không hề nhẹ. Phòng cũ của anh đã được một giáo viên mới đến dạy. Căn phòng hiện tại của Chi Yeon khá bé và không có dụng cụ hỗ trợ giảng dạy. Tuy vậy, Chi Yeon vẫn vui vẻ chào hỏi các em học sinh thân yêu của mọi người. Nhưng sau vụ bê bối kia, mọi người dường như không còn thích anh như xưa nữa. Chuyển cảnh tới nhà thầy Jin. Cảnh sát đang khám xét phòng của anh để tìm manh mối. Họ bỗng tìm thấy một chiếc điện khá đáng ngờ nên đã mang về đồn kiểm tra. Lúc này Choi Chi Yeon đang nói chuyện với hiệu trưởng. Do áp lực từ phía phụ huynh nên Choi Chi Yeon bị đẩy xuống dạy ở lớp thường. Quá bất mãn, Chi Yeon quyết định kết thúc hợp đồng với học viện. Tại trường học, mọi người đang than vãn bài đánh giá năng lực lần này quá khó. Janji bỗng nhận được tin nhắn từ mẹ. Bà báo cho cô biết tin Choi Chi Yeon đã bị đuổi khỏi trung tâm dạy thêm. Biết tin, He đã buồn lại càng buồn thêm. Cô bé nghĩ mọi chuyện đều do cô bé mà ra. Chi Yeon lái xe đến tiệm cơm của Ha En Seon nhưng anh không dám vào mà chỉ dám đứng từ xa trầm tư suy nghĩ một hồi lâu. Khi Chi Yeon chuẩn bị rời đi thì vô tình bắt gặp He. Hai người vẫn còn cảm thấy khá ngại ngùng nên chỉ chào hỏi qua loa rồi rời đi. Mẹ Seon Jae đang ngồi trong phòng làm việc thì bố Seon Jae bước vào. Anh vừa ở đồn cảnh sát với thân chủ để lấy lời khai của nguyên đơn. Nghe nói giảng viên Jin của trung tâm học thêm mới bị sát hại nên anh muốn đổi lớp học thêm cho Seon Jae. Sau khi chồng rời đi, mẹ Seon Jae bỗng nhớ lại cái đêm định mệnh đó. Chính Hwen Jae là người đã có mặt ở tòa nhà của người bị hại. Cô hoảng loạn gọi điện cho Hwen Jae nhưng không ai bắt máy. Lúc này tên điên livestream lại mò tới trung tâm học thêm. Hắn trực tiếp xông vào nơi Chi Yeon đang làm việc, sau đó cố tình hỏi anh về tin đồn anh bị đuổi việc. Không những thế, hắn còn đánh rơi cái nết ở ngoài cửa mà hỏi Chi Yeon có còn tình cảm với người phụ nữ đã có chồng Ha En Seon không. Đúng lúc này He bất ngờ xuất hiện. He nói Ha En Seon thật ra không phải mẹ ruột của cô mà chỉ là dì của cô. Vì vậy mối tình của Ha En Seon và Choi Chi Yeon hết sức bình thường, không hề sai trái. He đã tiết lộ thân phận thật của mình. Cô bé khẳng định với mọi người Chi Yeon và Ha En Seon là trai chưa vợ gái chưa chồng. Ha En Seon đang xem livestream thấy con gái phải chịu tủi thân uất ức như vậy liền chạy như bay tới phòng nghiên cứu của Choi Chi Yeon. Sau khi đứng hình khoảng chừng là 5 giây, Choi Chi Yeon chạy một mạch tới chỗ Ha En Seon để thổ lộ tình cảm. Chớ trêu thay, Chi Yeon vừa ra khỏi bãi đỗ xe thì Ha En Seon cũng tới nơi. Ha En Seon luôn miệng trách He nhưng cô bé lại nói cô muốn Ha En Seon được sống cuộc sống của riêng mình, được phép yêu đương hẹn hò với người mình thích. Lúc này Choi Chi Yeon cũng đã tới tiệm cơm nhưng chỉ có bạn thân và em trai của Ha En Seon ở đó. Khi Chi Yeon định rời đi thì bạn thân của Ha En Seon chạy ra nói cho anh nghe hết sự thật. Suốt mười mấy năm qua, Ha En Seon luôn hy sinh bản thân để làm tròn trách nhiệm với He và Jeou. Cô đã phải chịu đựng rất nhiều khó khăn tủi nhục để cố gắng lo cho cháu gái và em trai có được cuộc sống hạnh phúc nhất. Nghe tới đây, Chi Yeon cũng không kìm được lòng. Anh nhất định phải bù đắp những tổn thương Ha En Seon phải chịu đựng bấy lâu nay. Anh sẽ phải mang đến cho cô một cuộc sống hạnh phúc nhất. Sau khi nghe con gái tâm sự, Ha En Seon cũng phi con ngựa chiến lao tới nhà Chi Yeon nhưng anh không có nhà. Cô ngồi đợi mãi cuối cùng Chi Yeon cũng đã về. Khi hai người chạm mặt nhau, Ha En Seon lúng túng không biết nói gì. Chi Yeon chỉ biết đứng yên một chỗ ngắm nhìn cô.
Lúc này hai mắt Chi Yeon đã đỏ hoe vì thương xót Ha Eng Seon. Chi Yeon đột nhiên bước tới ôm chầm lấy Ha Eng Seon vào lòng. Sau biết bao sóng gió vì hiểu lầm nhau, cuối cùng Chi Yeon cũng được ôm người con gái anh yêu vào lòng. Chi Yeon thì thầm bên tai Ha Eng Seon nói ra hết tình yêu thầm kín bấy lâu nay của anh. Lúc này trên gương mặt của cả hai đều viết rõ hai chữ hạnh phúc. Lúc này ở nhà Seon Jae, mẹ cậu vội vã chạy về nhà nhưng vẫn không thấy Hoen Jae đâu. Cô vội gọi điện cho Hoen Jae nhưng vẫn không có ai bắt máy. Định vị trên điện thoại của Hoen Jae cũng đã mất tín hiệu. Lúc này Hoen Jae đang hớt hải chạy như bay tới một nơi nào đó. Hóa ra anh vội đến phòng khám thú y. Hoàng thượng của anh đã đi chầu trời vì bị bi sắt bắn trúng. Hoen Jae khóc lóc thương xót chú mèo của mình. Quay trở lại với Ha Eng Seon và Chi Yeon. Hai người đang ngồi bên bờ sông Hàn tâm sự ôn lại kỷ niệm xưa cũ. Ha Eng Seon không ngờ anh chàng oan gia cô định tẩn cho tan xương nát thịt nay lại trở thành người đàn ông đem lại hạnh phúc cho cô. Tất cả khó khăn tủi hờn cuối cùng cũng được bù đắp xứng đáng. Tới tối Chi Yeon đưa Ha Eng Seon về tận nhà. Tới cửa nhà rồi nhưng Chi Yeon vẫn quyến luyến không rời. Hai người cứ đẩy qua đẩy lại khiến mọi người trong cửa hàng nhìn thấy cũng phì cười. Về đến nhà, cặp tình nhân già vẫn nhắn tin cho nhau suốt một đêm. Cả hai cứ nhìn điện thoại rồi cười tủm tỉm cứ như tình yêu tuổi 19 đôi mươi. Sáng hôm sau He đến trường, mọi người đều xôn xao bàn tán về cô khiến cô bé rất ngại. Nhưng giờ đây xung quanh He đã có rất nhiều những người bạn tốt. Mọi người đều khen He dũng cảm vì dám nói ra sự thật. Vào tới lớp tất cả các bạn học đều vỗ tay khen ngợi He khiến cô rất vui. Khi Choi Chi Yeon quay về trung tâm dạy thêm, mọi người cũng xin lỗi vì đã hiểu nhầm anh. Nhân viên cũ cũng mong anh cho họ một cơ hội được quay lại hỗ trợ anh. Trước đây Chi Yeon là một tên mặt lạnh chính hiệu nhưng giờ đây anh đã trở thành một con người hoàn toàn khác. Chi Yeon nhớ tên tất cả mọi người khiến họ vừa bất ngờ vừa xúc động. Hiệu trưởng cũng tới mong Chi Yeon quay lại lớp dạy thêm. Ông cũng báo cho Chi Yeon biết tin thầy Jin đã bị sát hại. Chi Yeon kinh ngạc tới mức không ngậm được miệng. Phía cảnh sát cũng đã phát hiện một người áo đen bí ẩn đã xuất hiện tại chung cư của nạn nhân vào cái đêm thầy Jin bị sát hại. Hội phụ huynh độc lạ Bình Dương cũng đang than vãn thầy giáo mới ở lớp học thêm dạy quá chán khiến kết quả học tập của mấy chú báo nhà họ sa sút trầm trọng. Mọi người đều hy vọng thầy Choi quay trở lại lớp học thêm, mặc dù không lâu trước đó chính họ là người đã tung tin sai sự thật để hạ bệ anh. Bọn họ rồng rắn kéo nhau tới tiệm cơm của Ha Eng Seon xin lỗi cô, đồng thời mong cô thuyết phục Chi Yeon quay trở lại dạy lớp học thêm. Trên đường tới nhà He dạy thêm, Choi Chi Yeon đi ngang qua học viện, nhớ lại những ngày tháng còn làm việc tại đây, trong lòng Choi Chi Yeon tràn ngập sự luyến tiếc. Choi Chi Yeon tới dạy học còn đem theo một bó hoa tặng Ha Eng Seon khiến cô không tài nào nấu ăn được nữa. Cô mang theo sự hạnh phúc ngập tràn nấu đồ ăn tối cho Chi Yeon. He kéo tay Jeu ra ngoài đi dạo để hai người có không gian riêng tư. Nhìn hai người cứ như hai đứa trẻ mới lớn yêu nhau. Chi Yeon nhõng nhẽo đòi Ha Eng Seon đút cơm cho mình. Ăn xong anh tới trung tâm học thêm mới bàn chuyện với hiệu trưởng. Hiệu trưởng này nỉ mong Chi Yeon ở lại nhưng anh đã có quyết định của riêng mình. Anh quyết định sẽ quay lại trung tâm cũ vì nếu anh quay lại đó dạy học, He sẽ được nhận vào lớp tinh Anh. Mặc dù khi anh gặp khó khăn họ đã quay lưng lại với anh. Sau khi bị thầy Choi từ chối, hiệu trưởng muốn bóc phốt anh trên mạng xã hội. Ở trường Jeongu cũng được thầy chủ nhiệm tuyên dương vì tiến bộ rất nhanh. Thầy chủ nhiệm còn hứa sẽ thực hiện một điều ước của Jeongu nếu cậu đỗ đại học. Nhưng Jeongu lại không muốn ra kèo với thầy chủ nhiệm. Nếu Jeongu đỗ đại học, cậu muốn được hẹn hò với He. Cả lớp reo hò tán thưởng, còn He và hội bạn thân thì ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Cả lớp phản ứng nhiệt tình cứ như người trong cuộc. Jeongu lại còn bày trò khiến He xấu hổ hơn. Lúc này Seon Jae chỉ biết lặng im mặc dù trong lòng nhói đau. Janji khuyên anh dũng cảm bày tỏ tình cảm với He một lần, biết đâu He lại say như điếu đổ. Lúc này mọi người đang tổ chức tiệc ở nhà Ha Eng Seon. Trong bữa tiệc mọi người lại nhắc lại trận bóng thua ngày hôm trước. Chi Yeon cay cú hẹn ngày tái ngộ ở một bộ môn khác. Ăn uống no say cả nhà lại kéo nhau đi chơi bowling. Tuy nhiên trong khi chơi, Ha Eng Seon nhận ra trợ lý Ji cố ý né tránh cô. Khi kết thúc cuộc chơi, cô đã chủ động tới bắt chuyện với trợ lý nhưng những gì cô nhận được chỉ là thái độ lạnh nhạt của anh. Trợ lý Ji nghĩ rằng chỉ vì Ha Eng Seon mà Chi Yeon đã bỏ lỡ cơ hội tới làm việc tại một nơi tốt hơn mà quay lại trung tâm đã từng quay lưng phản bội hai người họ. Lúc này phía cảnh sát cũng phát hiện người đàn ông mặc áo đen bí ẩn kia chính là anh trai của Seon Jae. Họ hỏi Seon Jae về tình hình của Hoen Jae nhưng cậu lảng tránh rồi rời đi. Nhưng hai anh cảnh sát đã tới tận nhà đưa Hoen Jae về đồn uống nước chè, tiện thể tra hỏi vài câu. Hoen Jae đã chống cự rồi chạy về phía cửa nhà, nhưng chưa chạy được bao xa anh đã bị tóm lại. Mẹ Su vô tình đi ngang qua tận mắt chứng kiến cảnh này. Với tính bà tám của mình, cô không quên mách lẻo cho hội phụ huynh học sinh. Ha Eng Seon và Chi Yeon đang cãi nhau vì chuyện của trưởng phòng Ji. Ha Eng Seon cho rằng trưởng phòng Ji không ưa cô nhưng Chi Yeon không nghĩ như vậy. Cả hai bắt đầu chiến tranh lạnh. Mặc dù rất muốn nhắn tin hỏi han nhau nhưng hai người không ai chịu chủ động xuống nước. Hai người cứ nhắn xong lại xóa, cứ xóa xong lại nhắn, hết cả một đêm cuối cùng vẫn không có ai chịu mở lời. Sáng hôm sau Ha Eng Seon đi chợ cũng không quên mở điện thoại ra xem. Cô mong Chi Yeon xuống nước nhắn tin cho cô trước nhưng những gì cô nhận được chỉ toàn là tin nhắn rác. Suốt một ngày không có lấy một tin nhắn hỏi han của người yêu khiến Ha Eng Seon tức cái lồng ngực. Choi Chi Yeon đang đi chụp mẫu ảnh nhưng trong đầu không ngừng nghĩ Ha Eng Seon đang làm gì. Hai người ai cũng lo lắng quan tâm cho đối phương nhưng không ai chịu nhường ai. Về phía gia đình Seon Jae, mẹ cậu đã tới đồn cảnh sát đưa ra một loạt bằng chứng chứng minh Hoen Jae có vấn đề về tâm thần. Cô muốn cảnh sát thả cậu con trai quý báu của cô nhưng cảnh sát không tán thành với việc này. Mẹ Hoen Jae vô cùng đau đầu vì chuyện này. Seon Jae đã 2 ngày không đến lớp cũng không một ai có thể liên lạc với cậu.
Mọi người trong lớp, đặc biệt là Hae đều cảm thấy rất lo lắng cho Seonjae. Ở nhà mẹ, Seonjae liên tục nhắc cậu tới trường mặc cho tâm trạng cậu đang rất rối bời. Seonjae không đến lớp tạo cơ hội cho Jeongu tiếp cận Hae. Hai người cùng nhau đi trượt băng. Lần đầu tiên được chơi trò này khiến Hae cảm thấy vô cùng hào hứng. Sau một ngày giận dỗi nhau, cuối cùng Hae Seon cũng xuống nước nhắn tin cho anh bạn trai trẻ con của mình. Lúc này Chi Yeon đang trong phòng họp nên tin nhắn chưa kịp đọc đã bị trưởng phòng Ji xóa đi. Điều này khiến xung đột giữa hai người càng trở nên căng thẳng. Cuối cùng Hae Seon tức tới mức vứt máy đi ngủ, không thèm quan tâm tới ông bạn trai trẻ con này nữa. Sáng sớm ngày hôm sau, Hae Seon lại thấy Chi Yeon đứng trước cửa chờ cô để chờ cô đi chợ. Cảnh tượng này khiến mọi bực tức bỗng chốc tan thành mây khói. Choi Chi Yeon đã đưa Hae Seon đi công tác cùng anh để tạ lỗi với cô. Trong chuyến công tác, trưởng phòng Ji cố tình chuyển hướng thuyền khiến Hae Seon bị ngã, nhưng Hae Seon không dám ý kiến nhiều vì sợ bản thân đã nghĩ nhiều. Choi Chi Yeon đưa Hae Seon về nhà sơ cứu vết thương cho cô, sau đó lấy lý do đã muộn để giữ cô lại. Sáng hôm sau, khi Hae Seon đang cặm cụi vẽ bảng hiệu thì một chiếc ô tô đỗ gần cửa hàng của cô. Người mặc đồ đen ngồi trong xe đang giơ súng cao su lên nhắm về phía Hae Seon. Khi hắn định ra tay thì Choi Chi Yeon bỗng xuất hiện, thấy anh hắn lại thu súng về rồi bỏ chạy. Hae Seon vẫn không biết chuyện gì sắp xảy ra. Cô hạnh phúc nhìn anh người yêu mang bánh đến cho cô. Anh đã đặc biệt xếp hàng để mua bánh cho cô. Chiếc bánh ngọt ngào như tình yêu của hai người. Lúc này ở trường cũng đã hết giờ kiểm tra. Seonjae để trắng bài thi môn quốc ngữ vì không thể tập trung vào bài kiểm tra. Thấy Seonjae đi ra khỏi lớp, Hae quyết đuổi theo cậu hỏi cho ra nhẽ, nhưng Seonjae mặc kệ cô rồi bỏ đi. Lúc này Sua cũng giữ Hae lại, hỏi cô vì sao cô có thể giải được bài toán khó nhằn như vậy. Hae trong lòng chỉ lo cho Seonjae nên không quan tâm tới câu hỏi vớ vẩn của Sua. Cô khuyên Sua về nghỉ ngơi và ngủ một giấc thật ngon. Khi Hae đẩy tay Sua ra để đuổi theo Seonjae thì Sua bỗng túm tóc tạt tại cô bé. May mà lúc này bạn bè kịp thời chạy ra giải cứu Hae. Sau khi về nhà, Seonjae chất vấn mẹ vì sao mẹ có đề thi toán. Cậu cho rằng làm như vậy là gian lận trong thi cử. Seonjae muốn báo lên nhà trường nhưng mẹ cậu không cho phép cậu làm như vậy. Mẹ Seonjae cảnh cáo con trai đừng có mà làm trái ý bà. Cá không ăn muối cá ương, con cãi cha mẹ trăm đường con hư. Tối đó, sau khi bàn bạc về việc mở lớp học toán trực tuyến, Choi Chi Yeon trở về nhà. Anh mở đèn và máy sưởi nhưng máy sưởi không hoạt động. Choi Chi Yeon gọi thợ tới sửa nhưng đã quá muộn nên họ không thể tới sửa máy cho anh ngay được. Căn phòng lạnh lẽo khiến Chi Yeon không muốn ở một mình. Không nghĩ nhiều, anh lập tức chạy sang nhà Hae Seon ăn nhờ ở đậu. Mặc dù chỉ sang ngủ nhờ một đêm nhưng Chi Yeon mang theo đủ thứ đồ, cứ như chuyển sang định cư luôn vậy. Đoán được ý đồ của người đàn ông trước mặt, Hae Seon bắt anh sang ngủ chung với Jeou. Mặc dù không tự nguyện lắm nhưng Chi Yeon vẫn phải làm vậy để được ngủ lại. Trước khi đi ngủ, mọi người tụ tập chơi rút gỗ. Khi ai cũng tập trung rút gỗ thì Hae Seon bỗng ghé sát tai Chi Yeon thổi phù một cái khiến anh giật mình làm đổ cả bàn. Là trời, hai cái con người này, hai người tính cho mọi người ăn no cơm chó luôn hay gì. Đêm đó, sau khi dỗ Jeou đi ngủ, Chi Yeon lén lút ôm gối chạy sang phòng Hae Seon đòi ngủ chung. Ban đầu Hae Seon khăng khăng không đồng ý nhưng cuối cùng vẫn không đỡ được chiêu trò của Chi Yeon. Hae Seon đồng ý để Chi Yeon nằm cùng đúng 5 phút, nhưng 5 phút này là đến tận sáng hôm sau. Đúng là không ai biết trước được chữ ngờ. Sáng hôm sau, Chi Yeon phải né tránh ánh mắt của Hae và mọi người để lẻn về phòng. Nào ngờ Jeou dậy sớm không thấy Choi Chi Yeon đâu, đang định ngoạc mồm ra gọi anh thì may sao anh đã nhanh tay nhanh mắt ngăn chặn kịp thời. Nhờ sống ở cầu diễn lâu nên Chi Yeon đã thành công lừa Jeou tin sái cổ hứa sẽ giữ kín bí mật cho anh. Sau khi được thầy Choi an ủi về chuyện không hoàn thành xuất sắc bài thi quốc ngữ, Hae đã tới trường. Khi Hae đang thất thần đứng trên ban công nhìn xuống bên dưới thì Sua đi ngang qua. Sua vẫn chưa chấp nhận được việc Hae vượt mặt mình trong bài thi môn quán nên cô bé đã đưa tay xô Hae ngã xuống phía dưới. Cũng may đấy chỉ là tưởng tượng của Sua. Tiếng gọi của bạn cùng lớp khiến Sua giật mình thoát khỏi suy nghĩ tầm bậy rồi bỏ đi một mạch. Tiện đường đi giao hàng, Hae Seon đã mang tới một chút đồ ăn đến trường quay cho Chi Yeon và đồng nghiệp. Choi Chi Yeon đang ghi hình nên cô gửi đồ ăn cho trưởng phòng Ji. Bên ngoài trưởng phòng Ji, thảo mai thảo quả diễn nét vui vẻ nhận đồ, nhưng sau khi Hae Seon rời đi, anh thẳng tay ném đồ ăn vào thùng rác. Khi Hae Seon quay lại do quên chưa đưa khăn ướt đã vô tình nhìn thấy cảnh tượng này. Thêm chuyện lần trước trưởng phòng Ji cố tình làm cô bị thương, Hae Seon khẳng định suy nghĩ của mình hoàn toàn chính xác. Trưởng phòng Ji rất ghét cô, thậm chí là hận cô tới tận xương tận tủy. Choi Chi Yeon vừa ghi hình ra thì thấy Hae Seon đang trách mắng trưởng phòng Ji. Hae Seon kể cho Chi Yeon nghe chuyện này nhưng anh nhất định không tin. Trời ơi, tức cái mình quá mà. Hae Seon quát, em không cần anh bênh em chằm chằm, nhưng anh hãy suy nghĩ kỹ về chuyện này, suy nghĩ xong thì hãng gọi lại cho em. Nói xong cô giận dỗi quay người bỏ đi. Tối đó, sau khi từ chỗ mẹ Seonjae về, Hae có cảm giác đang có kẻ bám đuôi cô. Đã muộn rồi mà Hae Seon vẫn chưa thấy Hae thì vô cùng lo lắng. Cô gọi điện cho bạn bè của Hae nhưng không ai biết cô bé đã đi đâu. Mặc dù Hae Seon đã tìm ngược tìm xuôi khắp nơi, thậm chí đã báo cảnh sát định vị vị trí điện thoại nhưng vẫn không có tin tức gì vì điện thoại Hae đã tắt ngúm. Cuối cùng cảnh sát chỉ đưa ra kết luận vị trí mất tích của Hae gần nhà của cô bé và cuộc gọi gần nhất là cuộc gọi với Hae Seon. Lúc này Seonjae cũng đã biết mẹ mình có gặp Hae nhưng cậu có hỏi như thế nào thì mẹ cậu cũng không hé răng nửa lời. Lúc này giáo viên ở trường cũng báo Hae đã bỏ trắng bài thi quốc ngữ, mặc dù đó là bộ môn Hae xuất sắc nhất.
Phải chăng vì chuyện này mà cô bé đã mất tích? Đêm hôm đó khi trưởng phòng Ji đang rình rập trước cửa nhà Ha Eng Seon chờ thời cơ thích hợp để ra tay thì Hye vô tình đi ngang qua. Sợ chuyện sẽ bị lộ, trưởng phòng Ji lập tức đuổi theo Hye rồi bắt trói cô bé nguyên một ngày. Khó khăn lắm Hye mới mở được nguồn điện thoại. Có người gọi điện tới nhưng Hye chưa kịp nghe thì trưởng phòng Ji lại xuất hiện. Hắn cướp lấy điện thoại rồi tắt nguồn cái rục. Nhân cơ hội hiếm có, Hye đẩy hắn ngã lăn quay rồi chạy ra đường. Nhưng không may lúc này một chiếc ô tô đi ngang qua đã tông trúng cô bé. Hye được người qua đường đưa đến bệnh viện. Lúc này trưởng phòng Ji rút điện thoại của Hye ra thêm vào ghi chú dòng chữ: mẹ con xin lỗi cậu Jeu, hãy chăm sóc mẹ con thay con nhé. Ghi xong hắn vứt chiếc điện thoại xuống đất rồi rời đi. Ngay khi nhận được điện thoại thông báo, mọi người vội vàng chạy tới bệnh viện. Lúc này Hye đang nằm trong phòng cấp cứu. Cô bé bị gãy xương đùi và tổn thương não. Tin tốt là ca phẫu thuật đã thành công ngoài mong đợi. Tin xấu là mặc dù ca phẫu thuật đã thành công nhưng do bị phù não nên Hye đã rơi vào trạng thái hôn mê sâu, nhanh thì vài ngày, chậm thì vài năm cô bé mới có thể tỉnh. Sau khi điều tra, cảnh sát phát hiện ghi chú trong điện thoại của Hye. Họ đưa ra kết luận có lẽ Hye áp lực do không làm được bài nên đã nghĩ quẩn làm liều tự mình đi tìm đường lên bàn thờ ngồi ăn chuối cả nải ăn gà cả con. Mọi người không ai biết chuyện nên cũng tin sái cổ. Seon Jae còn tự trách bản thân khi đã đưa đề cho cô bạn thân. Cậu cho rằng Hye không thể chấp nhận việc gian lận trong thi cử nên đã đi tìm đường xuống chầu Diêm Vương. Về tới nhà, Seon Jae đã to tiếng với mẹ mình. Cậu muốn mẹ thú nhận với nhà trường chuyện đã gian lận trong thi cử. Hôm sau, trưởng phòng Ji đến thông báo cho Choi Chi Yeon lịch trình ghi hình của trại toán. Nhưng dạo này Chi Yeon không có hứng thú, đã vậy lại còn thêm chuyện của Hye nên anh đã kêu trưởng phòng Ji hủy buổi quay. Trưởng phòng Ji vâng vâng dạ dạ nhưng khi ra ngoài hắn vẫn báo với hiệu trưởng Choi Chi Yeon chỉ đang bận chút việc và buổi ghi hình vẫn diễn ra bình thường. Khi nhận được thông báo, Chi Yeon khó hiểu hỏi trưởng phòng Ji nhưng hắn lươn lẹo nói hiệu trưởng không cho hủy buổi quay. Ông đã đặt lịch hẹn rồi nên dù thế nào thì mọi chuyện vẫn phải diễn ra. Hôm sau mọi người trong trường vẫn đang bàn tán về chuyện của Hye. Seon Jae cảm thấy rất ân hận, cậu tự trách bản thân vì cậu mà Hye mới ra nông nỗi này. Seon Jae lê từng bước lên sân thượng định đi theo tiếng gọi của ông bà ông vải về nơi suối vàng. May thay khi Seon Jae chuẩn bị nhảy xuống dưới thì Jeon-gu đã kịp thời chạy tới ngăn cản. Seon Jae đẩy Jeon-gu ra nằng nặc đòi nhảy xuống. Jeon-gu tức giận ghì chặt thằng bạn đầu to mà óc như con chim sẻ của mình xuống. Seon Jae hét lớn: tôi muốn chết, trời ơi muốn chết thôi mà cũng không xong. Jeon-gu điên tiết mắng Seon Jae một trận giúp cậu tỉnh ngộ. Sau khi suy nghĩ thông suốt, Seon Jae tới tìm thầy chủ nhiệm thú nhận hết mọi chuyện. Mặt khác, Ha Eng Seon đang cố gắng giải thích, cô tin chắc Hye không bao giờ làm chuyện dại dột. Chắc chắn dòng ghi chú đó không phải do Hye ghi lại bởi cô bé chỉ gọi Jeu là cậu chứ không bao giờ gọi là cậu Jeu. Hơn nữa trên tay Hye còn có vết mực. Nhưng chưa để Ha Eng Seon nói hết câu, tên cảnh sát đã ngắt lời cô, nói cô không phải mẹ ruột của Hye. Sau khi điều tra, hắn phát hiện Ha Eng Seon thường xuyên sai vặt Hye, bắt cô bé đi ship đồ ăn khắp nơi. Không phải cứ đánh đập chửi bới mới là ngược đãi đâu. Nước mắt Ha Eng Seon trực rơi. Mặc dù lúc này cô vô cùng tủi thân nhưng vẫn cố nén nước mắt giải thích với hai tên cảnh sát. Cho tới khi Chi Yeon chen vào thì hai tên đó mới chịu ngồi yên lắng nghe ý kiến của Ha Eng Seon. Ha Eng Seon không quan tâm người khác buộc tội cô ra sao, nghĩ cô là người như thế nào. Lúc này cô chỉ muốn mọi người đứng ra đòi lại công bằng cho Hye. Trong lúc nói chuyện điện thoại với hiệu trưởng, Chi Yeon có nhắc đến việc anh đã nhờ trưởng phòng Ji lùi lịch quay nhưng hiệu trưởng ngạc nhiên nói trưởng phòng Ji chưa từng nói đến chuyện này. Lúc này mọi chuyện gần như đã vỡ lở. Cho Chi Yeon chợt nhận ra anh đã hiểu lầm Ha Eng Seon. Chi Yeon lập tức tới tìm trưởng phòng Ji hỏi cho ra nhẽ. Trưởng phòng Ji nước mắt ngắn nước mắt dài nói hắn làm như vậy chỉ vì lo lắng cho Chi Yeon. Hắn không muốn vì Ha Eng Seon mà Chi Yeon bị hạ thấp danh tiếc. Từ trước tới nay Chi Yeon đã vì Ha Eng Seon mà có quá nhiều ngoại lệ. Tức nước vỡ bờ cho Chi Yeon tức mình nói anh như vậy không phải vì Ha Eng Seon mà là vì anh đã thay lòng đổi dạ. Chi Yeon biết rõ bản thân là chàng trai nghìn tỷ nhưng anh cũng chỉ là nô lệ cho công việc. Trong lòng anh lúc nào cũng cảm thấy trống trải vô cùng. Trưởng phòng Ji không những không ngộ ra mà còn cãi tay đôi với Chi Yeon. Trong lúc cãi qua cãi lại, trưởng phòng Ji buột miệng nói Hye đã chết đâu. Cũng vì điều này mà Choi Chi Yeon đã nhận ra con người thật của hắn. Anh dứt khoát muốn cắt đứt mối quan hệ với trưởng phòng Ji. Đúng lúc này Chi Yeon được cảnh sát mời về đồn sơi nước chè vì anh có liên quan tới nhiều vụ ám sát. Cảnh sát cho rằng tất cả các vụ ám sát gần đây đều có liên quan tới Chi Yeon nên họ muốn kiểm tra tay anh. Theo như những gì cảnh sát điều tra được, trên tay hung thủ có một vết chai rất lớn. Lúc này trưởng phòng Ji cũng đang bực cái mình vì Chi Yeon không làm theo ý hắn. Hóa ra trưởng phòng Ji chính là em trai của nữ sinh gặp nạn năm xưa. Sau khi mẹ trở nên điên điên loạn loạn, hắn đã thẳng tay tiễn mẹ mình đi chầu Diêm Vương. Thấy chị gái vô cùng tin tưởng thầy Choi nên hắn đã tìm cách tiếp cận rồi trở thành trợ lý của anh. Sau khi Seon Jae thú nhận việc gian lận thi cử, phóng viên lập tức bâu lại trước cửa công ty mẹ cậu như ruồi trâu sâu xé bãi cứt. Bước ra khỏi cửa, mẹ Seon Jae rơi vào trạng thái hoang mang không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Bố Seon Jae lập tức chạy tới giải vây cho vợ. Phụ huynh học sinh cũng đang rất bức xúc vì chuyện này. Ban giám hiệu nhà trường phải đứng ra xin lỗi để trấn an mọi người. Nhưng mẹ Su nhất định không chịu, bà yêu cầu phải rà soát lại điểm của Seon Jae và điều chỉnh điểm cho các em học sinh khác. Ha Eng Seon đang chỉnh lại chân cho Hye thì đột nhiên thấy tay cô bé có dấu hiệu cử động. Ha Eng Seon ôm ấp hy vọng con gái sớm ngày tỉnh lại. Sau khi được Choi Chi Yeon tha thứ, trưởng phòng Ji cũng quay lại văn phòng tiếp tục công việc của mình. Mọi người trong văn phòng vẫn rất nhiệt liệt chào đón hắn. Trưởng phòng Ji tới phòng làm việc bàn với Chi Yeon về cuộc họp chiều nay.
Choi Chi Yeon bất ngờ báo anh cảm thấy bản thân không được khỏe cần đi khám nên không thể tham gia cuộc họp này. Trưởng phòng Ji nằng nặc đòi đi theo nhưng Chi Yeon nhất quyết từ chối. Sau khi tan làm, Choi Chi Yeon lái xe đi theo sau trưởng phòng Ji. Tới học viện, trưởng phòng Ji vô tình nghe được tin Hye. Nghe xong mặt anh lập tức xanh như tàu lá, dường như trưởng phòng Ji lại đang định làm chuyện xấu xa gì đó. Lúc này phía cảnh sát cũng đang ráo riết điều tra manh mối về hung thủ. Sau khi điều tra, họ phát hiện hung thủ có rất nhiều điểm tương đồng với trưởng phòng Ji, cũng chính là trợ lý của Choi Chi Yeon. Cảnh sát lập tức gọi điện cho Chi Yeon nhưng lúc này anh đang vội theo dấu của trưởng phòng Ji nên bỏ quên điện thoại trong xe. Tới nhà trưởng phòng Ji, Choi Chi Yeon mở cửa đột nhập vào bên trong, nói là đột nhập cho sang mùng chứ thật ra anh cứ tự nhiên như ruồi. Khắp căn phòng dán đầy hình ảnh của Choi Chi Yeon, trên bàn còn có cuốn sổ tay cũ của trưởng phòng Ji. Nhờ đó Chi Yeon nhận ra chính trưởng phòng Ji là người đã bắt cóc Hye. Anh cũng nhận ra trưởng phòng Ji chính là em trai của nữ sinh gặp nạn năm xưa. Về đến xe, Chi Yeon đang định gọi lại cho cảnh sát thì nhận được điện thoại của học viện. Phía học viện báo trưởng phòng Ji không đến tham gia cuộc họp thay cho Chi Yeon. Lúc này trưởng phòng Ji đã tới trước cửa phòng bệnh của Hye. Khi hắn đang định ra tay thì đột nhiên một chiếc mũ bảo hiểm bay ngay vào đầu. Hắn quay người lại thì nhìn thấy Ha Eun-seon. Lúc này Chi Yeon cũng đã kịp thời chạy tới. Anh đạp một cước khiến trưởng phòng Ji ngã chồng vó lên trời. Nhân lúc mọi người không để ý, trưởng phòng Ji đã co giò bỏ chạy. Choi Chi Yeon lập tức đuổi theo sát phía sau. Trưởng phòng Ji cố tình chạy lên sân thượng. Tới nơi, Chi Yeon liền hỏi trưởng phòng Ji tại sao lại làm như vậy. Trưởng phòng Ji ấm ức đáp hắn làm như vậy tất cả đều vì muốn bảo vệ Choi Chi Yeon. Bởi vì anh là người duy nhất chị gái hắn tin tưởng nên hắn muốn loại bỏ tất cả những chướng ngại vật cản trở anh. Biết trưởng phòng Ji có ý tốt nhưng làm như vậy là phạm pháp. Choi Chi Yeon khuyên trưởng phòng Ji hãy nghĩ tới người chị quá cố của mình mà đi tự thú. Anh tin chắc nếu chị gái của trưởng phòng Ji còn sống, cô sẽ không muốn nhìn thấy em trai của mình như vậy. Tuy nhiên trưởng phòng Ji không thể nào chấp nhận được sự thật này. Hắn cảm thấy mệt mỏi, hắn muốn đi theo chị và mẹ của mình. Không cần nhiều lời, trưởng phòng Ji lập tức gieo mình xuống dưới. Trong đầu hắn lúc này chỉ toàn là hình ảnh của cô chị gái xấu số. Choi Chi Yeon không thể tin những gì đang xảy ra trước mắt mình. Anh không thể tin người đã cùng anh vào sinh ra tử, cùng anh chinh chiến biết bao nhiêu năm lại đi chầu Diêm Vương ngay trước mặt anh. Chi Yeon đứng im như trời trồng cho tới khi Ha Eun-seon chạy tới ôm lấy anh vào lòng để anh cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Về tới nhà, có cố gắng như thế nào Choi Chi Yeon cũng không thể vượt qua cú sốc này. Lúc này anh không muốn gặp bất kỳ ai. Mặc cho Ha Eun-seon bên ngoài đập cửa rùng, Chi Yeon vẫn nhốt mình ở trong phòng. Cho tới khi Ha Eun-seon dọa sẽ phá cửa xông vào thì Chi Yeon mới ra mở cửa. Lúc này Hye cũng đã tỉnh lại. Nhận được tin, hai người lập tức chạy tới bệnh viện thăm cô bé. Mọi người ai nấy đều mừng rỡ vì chuyện này. Seon-jae vẫn đang ngại vì chuyện đã xảy ra nên không dám gọi điện hay tới thăm Hye. Hôm sau mẹ Seon-jae tới làm thủ tục cho cậu nghỉ vài ngày. Nhưng bên dưới mẹ Su và những phụ huynh khác đang biểu tình đòi đuổi học Seon-jae. Thấy chuyện bất bình chẳng tha, Ha Eun-seon lập tức chạy tới khuyên mọi người tha thứ cho Seon-jae vì cậu bé vô tội. Không những thế, Seon-jae đã rất thành thật khi dám thú nhận mọi tội lỗi mẹ cậu đã gây ra. Seon-jae cũng đã tận mắt chứng kiến cảnh tượng này. Ngày hôm sau, Seon-jae lấy hết dũng khí tới thăm Hye. Hye trách Seon-jae là bạn thân mà lại tới thăm cô quá muộn. Seon-jae cũng thông báo chuyện cậu đã nghỉ học. Lúc này Hye cũng không biết nên khuyên Seon-jae như thế nào. Cô tôn trọng quyết định của bạn mình. Khi mẹ Su cùng hội chị em bạn gì tới nhà hàng bít tết quen thuộc thì vô tình bắt gặp chồng mình đang hẹn hò cùng một cô gái trẻ. Cô ta lập tức nổi điên lao vào đánh đôi gian phu dâm phụ này một trận tưng bừng khói lửa. Lúc này ba cô cậu học sinh đang đi dạo cùng nhau. Nhân lúc Jeon-gu đi mua nước, Seon-jae đã tặng Hye một chiếc kẹp tóc rồi tỉnh tỏ cô. Jeon-gu đứng ở phía xa đã nhìn thấy cảnh tượng này. Suốt chặng đường đi về, Jeon-gu liên tục trêu chọc cậu bạn nhát như thỏ đế của mình. Seon-jae thẹn quá hóa giận nói Hye chưa từ chối mình mà chỉ tạm hoãn cho tới khi hoàn thành kỳ thi đại học mà thôi. Jeon-gu dai như đỉa đói tiếp tục trêu chọc Seon-jae, rủ cậu đi hát mấy bài thất tình đau khổ các kiểu. Lúc này Jae-u cũng đang tỏ tình bạn thân của Ha Eun-seon khiến cô rưng rưng vì xúc động. Không nghĩ nhiều, cô bạn thân lập tức chạy về phía Jae-u tặng anh một nụ hôn. Hai người công khai thể hiện tình cảm cứ như ở chốn không người. Sáng hôm sau cuối cùng Hye cũng được xuất viện. Tất cả mọi người đều vui vẻ khi cô bé trở về. Tối đó mọi người tổ chức tiệc mừng Hye xuất viện. Trong bữa tiệc, Hye quyết định chuyển về sống cùng mẹ ruột. Sau khi nghe tin Hye hôn mê sâu, mẹ ruột cô bé đã bay về Hàn Quốc chăm sóc con gái. Thấy vậy cô bé cũng đã quyết định tới Nhật Bản sinh sống cùng mẹ mình. Mặc cho mọi người ra sức phản đối nhưng Hye đã quyết thì không thể thay đổi. Ha Eun-seon vô cùng hoang mang. Mẹ ruột Hye kéo tay cô bé ra ngoài hỏi vì sao cô bé lại làm như vậy. Hye đau lòng đáp vì cô không phải là con ruột của Ha Eun-seon. Hye muốn cùng mẹ sang Nhật sinh sống. Cho dù có nghèo kiết xác đi chăng nữa thì Hye vẫn muốn đi theo mẹ. Đã vậy Hye còn đe dọa sẽ từ mặt mẹ nếu mẹ không cho cô bé đi theo. Nói đoạn cô quay người rời đi. Bên trong nhà ai cũng không thể tin vào những gì Hye vừa mới nói. Jae-u buồn bã đôi mắt ngấn lệ hét Hye xấu xa, Hye là đồ phản bội. Ha Eun-seon chạy ra ngoài tìm Hye. Cô hết lời khuyên cô bé không nên rời khỏi Hàn Quốc lúc này vì cô bé sắp thi đại học. Ha Eun-seon muốn Hye tiếp tục ước mơ thi vào trường y còn đang dang dở của mình. Nhưng Hye đã hạ quyết tâm, Ha Eun-seon có nói như thế nào thì cô cũng không chịu nghe. Thấy vậy Choi Chi Yeon liền dắt Ha Eun-seon đi dạo để cô giải tỏa căng thẳng, xua tan mệt mỏi. Choi Chi Yeon an ủi anh biết Hye là một cô bé thông minh hiểu chuyện. Hye làm như vậy chắc chắn vì có lý do riêng.
chỉ là chưa ai hiểu được Hae nên ai cũng nghĩ rằng cô bé là đồ phản bội. Ji Yeon cũng động viên Ha Seon thực hiện hóa ước mơ trở thành giáo viên thể dục vì anh biết đó là mơ ước cả đời của cô. Cho Ji Yeon cứ trơ cái mặt làm đủ thứ trò khiến Ha Seon bật cười. Sáng hôm sau Jeu cố tình làm ngơ Hae. Cô bé cũng muốn tránh mặt mọi người nên tự mình đặt đồ ăn, tự mình giặt quần áo. Khi Choi Ji Yeon đang giảng bài thì trong lớp có một em học sinh đột nhiên ngất xỉu. Hỏi ra mới biết em học sinh này sử dụng thuốc kích thích nhằm tăng sự tập trung nên đã xảy ra tác dụng phụ. Tối hôm đó bầu không khí trong nhà Ha Seon vẫn đang vô cùng căng thẳng. Ha Seon đang sắp đồ cho Hae, đứa con gái cô ân cần chăm sóc như con ruột suốt mười mấy năm giờ lại bỏ đi theo mẹ ruột. Tâm trạng của Hae cũng không khá khẩm hơn là bao. Chắc chắn phải có lý do nào đó cô bé mới làm như vậy. Mặt khác, mẹ Seon Jae đang bị tòa xét xử vì tội làm lộ đề thi dẫn tới sự không công bằng với những em học sinh khác. Nhưng nhờ có ông chồng luật sư bên cạnh kịp thời bào chữa nên mẹ Seon Jae chỉ bị phạt 10 triệu won tiền bồi thường. Sau chuyện đó cả gia đình họ lại quây quần bên nhau. Tất cả mọi người đã gỡ hết khúc mắc trong lòng, cùng nhau ăn một bữa cơm tràn ngập không khí hạnh phúc. Sau bao ngày xa cách, hội bạn thân của Hae cuối cùng cũng tề tựu đầy đủ. Mọi người vui mừng nhìn Hae đã hoàn toàn bình phục. Lúc này mẹ Hae đang ngắm nhìn ảnh của cô bé. Phía sau cô là vali hành lý. Cô lại chuẩn bị rời đi một mình. Cô rời đi để lại một bức thư cho Ha Seon. Mẹ Hae cảm thấy rất hổ thẹn vì sợ Hae đòi đi theo mình. Cô cũng sợ bản thân sẽ không thể cho Hae một cuộc sống tốt. Cô muốn Hae ở lại báo đáp công ơn của Ha Seon và hẹn Ha Seon dẫn Hae sang Nhật chơi khi cô bé đỗ đại học. Có lẽ đây là quyết định đúng đắn nhất từ trước tới giờ của mẹ Hae. Cô nhận ra tình cảm giữa Hae và Ha Seon không chỉ đơn thuần là tình cảm dì cháu nữa mà nó đã vượt qua cả tình cảm mẹ con ruột thịt. Cô gái xem mắt lần trước hẹn Ji Yeon tới quán cà phê gặp mặt lần cuối trước khi cô sang nước ngoài du học. Một người qua đường đã vô tình bắt gặp cảnh này. Hắn chớp thời cơ chụp lại, sau đó đăng lên mạng nói Ji Yeon và Ha Seon đã chia tay và anh đã có người mới. Choi Ji Yeon lo lắng giải thích với Ha Seon mong cô không hiểu nhầm anh, nhưng Ha Seon không những không giận mà còn nói muốn kết hôn với Ji Yeon. Ji Yeon vô cùng bất ngờ, nhưng phận con trai 12 bến nước ai lại để phụ nữ cầu hôn trước như vậy. Ji Yeon lập tức quỳ xuống cầu hôn Ha Seon. Không ngờ cả hai đều có ý định tiến tới hôn nhân càng sớm càng tốt. Sau tất cả, Choi Ji Yeon đeo nhẫn cho người con gái anh yêu hơn chính bản thân anh. Chẳng mấy chốc đã đến ngày thi của Hae. Cô bé vui mừng vì đã hoàn thành xuất sắc bài thi này. Tới nhà mẹ của cô đang đứng đợi con gái mang tin vui về. 2 năm trôi qua, Choi Ji Yeon vẫn miệt mài dạy học. Sua và Hae đều đã thi đỗ trường y đúng như ước nguyện. Seon Jae sắp phải đi nghĩa vụ, chỉ còn mỗi Jeongu vẫn lông bông vì chưa đỗ trường đại học nào. Năm nào hội bạn thân cũng phải tổ chức tiệc xả xui cho Jeongu. Ha Seon cũng đã trở thành giáo viên thể dục đúng như ước nguyện. Ngày nào sau khi tan làm cô cũng được chồng yêu đón về nhà. Ngoài ra, Sua cũng đã mở lòng chấp nhận sự theo đuổi của Jeongu. Hae cũng quyết định trở thành mảnh ghép trong cuộc đời của Seon Jae. Kết thúc bộ phim ai cũng có đôi có cặp. Quả đúng là luật hoa quả không chừa một ai. Bộ phim đến đây là kết thúc. Nếu yêu thích bộ phim nào hãy để lại comment ở phía dưới nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.